안녕하세요. Dạ, xin chào. 예, 새해 첫 주에 이렇게 교회당에서 뵐 수 있어서 너무나 반갑고 감사합니다. Rất là vui và rất là thật sự cảm tạ Chúa bởi vì tuần đầu của năm mới và ngày Chủ nhật đầu tiên của năm mới được gặp các anh chị em ở hội thánh như thế này. 그동안 저희가 여러 곳에 이렇게 다니면서 모였는데요. Trong thời gian qua thì chúng ta đi nhiều nơi để nhóm họp ạ. 예, 참 고생 많으셨습니다. Thời gian vừa qua mọi người đã vất vả nhiều rồi ạ. 예, 이제는 제가 좀 교회당에서 같이 모이고 말씀을 배우고 교제하고 그런 시간들을 더 많이 갖겠습니다. Và mong là chúng ta sẽ có thể đón nhận được nhiều thời gian hơn để chúng ta cùng nhau nhóm họp ở nhà hội thánh, cùng nhau học lời của Chúa và cùng nhau thầm cầu hơn nữa. 예, 새해 하나님의 은혜와 평강이 늘 가득하시길 진심으로 기원합니다. Và thầy thực sự cầu mong rằng năm mới thì sự bình an cũng như sự chúc phước của Đức Trời sẽ luôn ở cùng với các anh chị em ạ. 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót. 하나님도 모르고 죄 가운데 살아가던 저희를 긍휼히 여겨주시고 사랑해 주셔서 보혈로 구원해 주심을 감사드립니다. Chúa, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì Ngài đã thương xót cho chúng con là những người sống không biết đến Đức Chúa Trời, sống trong tội lỗi. Ngài thương xót chúng con, yêu thương chúng con và đã cứu rỗi chúng con bằng huyết máu của Chúa. 또 오늘 이 시간까지 주께서 보호해 주시고 또 양육해 주신 것도 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì đến tận ngày hôm nay Ngài cũng luôn gìn giữ và bảo vệ dưỡng dục chúng con. 또 새 첫 주를 맞이하여 교회당에서 함께 모일 수 있는 이 귀한 은혜 베풀어 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa về ân điển đó là Ngài đã ban cho chúng con tuần đầu tiên của năm mới chúng con được cùng nhau nhóm họp tại nhà hội thánh. 하나님 말씀 앞에 나아온 이 모든 형제자매님들에게 주께서 필요한 말씀과 은혜로 그 심령에 채워주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa hãy gieo lời của Chúa và ân điển cần thiết của Ngài cho tất cả các anh chị em ngày hôm nay đã đến đây trước lời của Chúa. 저희 올 한 해 예수님께서 수고하신 것을 그 영혼들을 거둬들이는 한 해가 될 수 있도록 더욱 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con hơn nữa để năm nay có thể trở thành một năm mà chúng con có thể thu hoạch được nhiều lại sự khó nhọc của Chúa, đó là thu hoạch được nhiều những linh hồn mà Chúa đã vất vả hy sinh. 저희가 주님의 마음으로 영혼들을 바라보고 사랑으로 또 지혜롭게 또 담대하게 이 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể nhìn những linh hồn bằng tấm lòng của Chúa. Chúng con có thể truyền giao tin lành bằng tình yêu thương, bằng sự khôn ngoan và sự dạn dĩ mà Chúa ban cho. 또 이 시간 마땅히 함께해야 하지만 참석하지 못한 또 귀한 믿음의 식구들이 있습니다. Chúa ơi, và cũng có những thành viên trong gia đình của đức tin chúng con ngày đáng ra thì giờ này phải ở đây cùng với chúng con nhưng ngày hôm nay đã không thể nhóm họp cùng với chúng con. 주께서 그 발걸음 지켜주시옵고 다음번에 꼭 함께 교제할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng gìn giữ bước chân của những anh chị em đó để buổi nhóm họp lần sau nhất định những anh chị em đó có thể tham gia cùng với chúng con. 오늘의 모든 일정도 오직 주님의 인도하심에 부탁을 드립니다. Và chúng con cũng xin giao phó mọi lịch trình ngày hôm nay trong sự dẫn dắt của Chúa. 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 구약 성경 잠언 5장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước ở sách Châm ngôn đoạn 3. (11절부터) (14절입니다) Từ câu 11 đến câu 14 ạ. 네, 5장 잠언 5장 Sách Châm ngôn đoạn 5 ạ, từ câu 11 đến câu 13 nhé. 14. 잠언 5장 11절부터 14절 Sách Châm ngôn đoạn 5 từ câu 11 đến câu 14 ạ. 두렵건대 마지막에 이르러 내 몸, 내 육체가 쇠폐할 때에 내가 한탄하여 말하기를 내가 어찌하여 훈계를 싫어하며 내 마음이 꾸지람을 가벼이 여기고
내 선생의 목소리를 청종치 아니하며 나를 가르치는 이에게 귀를 기울이지 아니하였던고 많은 무리들이 모인 중에서 모든 악에 거의 빠지게 되었었노라 하게 될까 하노라. Đến cuối cùng còn phải rên xiết, khi thân xác con bị tiêu hao, còn phải kêu lên, sao tôi đã ghét lời khuyên dạy, và lòng tôi khinh thường sự của trách, sao tôi không vâng lời thầy giáo, và chẳng lắng tai nghe những người dạy dỗ mình, tôi chịu hầu hết mọi tai ương giữa hội chúng và cộng đoàn. 우리가 이제 새해가 되면 지난해를 돌아보곤 합니다. Thường khi bắt đầu một năm mới thì chúng ta sẽ nhìn lại một năm cũ ạ. 또 하루를 마감할 때 하루를 돌아보기도 하죠. Rồi khi mà kết thúc một ngày chúng ta cũng nhìn lại một ngày, đúng không ạ? 그럴 때마다 후회가 되는 게 있습니다. Và mỗi lúc như thế vậy thì đều sẽ có những cái điều chúng ta cảm thấy hối hận ạ. 하나님의 뜻이 무엇인지 알면서도 순종하지 않았을 때 그런 일이 많았을 때 우리는 후회를 합니다. Khi mà chúng ta biết rõ ràng ý muốn của Đức Chúa Trời là gì nhưng lại không có thực hiện theo, nhiều những cái lúc như thế vậy thì chúng ta cảm thấy hối hận ạ. 우리는 신앙의 4대 요소를 꾸준히 해야 된다는 걸 알고 있습니다. Chúng ta thì biết được rằng mình phải thực hiện 4 yếu tố của đời sống đức tin ạ. 우리 말씀을 읽어야 된다는 거 알고 있어요. Chúng ta biết được rằng mình phải đọc lời của Chúa. 말씀을 묵상해야 되는 거 알고 있습니다. Cũng biết được rằng phải suy ngẫm lời của Chúa. 또 기도하고요, 교제해야 된다는 거 알고 Rồi 있습니다. cũng biết được rằng là cần phải cầu nguyện và thông công. 또 전도해야 되는 거 알고 있습니다. Rồi cũng biết là phải truyền giảng ạ. 그런데 그 하나님의 뜻을 알고도 행치 않았을 때 후회가 되죠. Nhưng mà khi mà rõ ràng biết ý muốn của Đức Chúa Trời nhưng lại không thực hiện thì hối hận, đúng không ạ? 하나님의 뜻을 알면서도 내 생각대로, 내 계획대로 살아갔을 때 남는 건 후회입니다. Rồi khi mà rõ ràng mình biết ý muốn của Đức Chúa Trời là gì nhưng lại đi làm theo cái suy nghĩ, làm theo cái kế hoạch của mình, làm theo cái ý muốn của mình thì vậy thì chỉ còn lại sự hối hận mà thôi ạ. 마치 방금 읽었던 말씀에 내 몸, 내 육체가 쇠폐할 때에 내가 한탄하여 말하기를 Giống như câu kinh thánh chúng ta vừa đã đọc, đến cuối cùng còn phải rên xiết khi thân xác con bị tiêu hao. 왜 내가 내 선생의 나의 선생 되신 예수님 하나님 말씀을 왜 청종치 않았을까, 순종하지 않았을까? Tại sao mình đã không có lắng tai nghe lời của thầy mình là Đức Chúa Giêsu? Tại sao mình lại đã không có vâng phục lời của thầy mình là Đức Chúa Giêsu? 왜 내가 그 말씀에 귀 기울이지 않았을까? Tại sao mình đã không có nghiêng tai lắng nghe cái lời của Chúa? 왜 내가 그 말씀하신 대로 행하지 않았을까? 후회가 되죠. Rồi tại sao mình đã không có làm theo đúng như lời của Chúa vậy? Sẽ hối hận như thế ạ? 인생의 말년에 하는 후회뿐만 아니라 하루를 마감할 때도요, 우리는 이런 후회를 할 수 있습니다. Không chỉ đến cuối đời sẽ có những sự hối hận như thế vậy, mà ngay cả khi kết thúc một ngày chúng ta cũng sẽ có những cái sự hối hận ạ. 하나님의 뜻을 알고도 행하지 않았을 때 그 삶은요, 후회로 가득하게 됩니다. Khi mà rõ ràng biết ý muốn của Đức Chúa Trời là gì nhưng lại không có thực hiện theo thì cái đời sống đó chỉ tràn đầy sự hối hận mà. 자, 그런데 반대의 경우도 있죠. Nhưng mà có cái trường hợp ngược lại, đúng không ạ? 우리가 하나님의 뜻을 행하면 수고하고 희생한 줄 알면서도 순종했을 때가 있습니다. Có những cái lúc mà chúng ta biết được rằng nếu như mà mình vâng phục lời của Đức Chúa Trời thì mình sẽ phải chịu sự vất vả và hy sinh. Thế nhưng dù biết như vậy nhưng mình vẫn vâng phục theo lời của Chúa ạ. 분명히 봉사하면 힘든 걸 알아요. Rõ ràng mình biết được rằng khi phục vụ thì sẽ mệt mỏi ạ. 그래도 하나님 말씀이니까 순종을 했습니다. Nhưng mà bởi vì biết đó là lời của Đức Chúa Trời cho nên đã vâng phục ạ. 그때는 마음이 어떻죠? Và lúc đó thì tấm lòng chúng ta đã như thế nào ạ? 기쁨이 있습니다. Có niềm vui ạ. 감사가 있습니다. Có sự cảm tạ. 사도 바울이 죽기 전에 했던 말이 있어요. Có cái lời mà sứ đồ Phaolô đã nói trước khi chết ạ. 사도 바울이요, 그 몸, 그 육체가 쇠폐해질 때에 했던 말이 있습니다. Có cái lời mà sứ đồ Phaolô đã nói trước khi trước khi cái thể xác của mình trở nên suy tàn ạ. 사도 바울은 한탄하지 않았습니다. Sứ đồ Phaolô đã không có than thở rên xiết ạ. 내가 선한 싸움을 싸우고 나의 달려갈 길을 마치고 믿음을 지켰으니 Ta đã chiến đấu trong một trận chiến anh dũng, đã hoàn tất cuộc chạy đua, đã giữ được đức tin ạ. 이제 후로는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되었으므로 Từ nay mão triều thiên công chính đã được dành sẵn cho ta. 바울이 한탄하고 있습니까? 죽음을 기대하고 있습니까? Phaolô đang rên xiết than thở hay là đang chờ đợi cái chết ạ? 기대하고 있습니다. Đang chờ đợi trông mong cái chết, đúng không ạ? 그는 주님 뜻대로 행했거든요. Bởi vì Phaolô đã làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 알고 있는 하나님 말씀에 순종했거든요. Và cũng đã vâng phục lời của Đức Chúa Trời là lời mà mình đã biết ạ. 그게 기쁨이 되는 겁니다. Bởi vì thế nên cái điều đó đã trở thành niềm vui cho ông ạ. 우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng giống như thế ạ. 내가 알고 있는 그 하나님의 뜻에 순종할 때 기쁨이 되는 거예요. Khi mà chúng ta vâng phục cái ý muốn của Đức Chúa Trời là cái ý muốn mà chúng ta đã biết đó thì chúng ta sẽ có được niềm vui ạ. 그래서 성경에는요, 많은 이야기를 우리에게 알려주시는 겁니다. Thế nên là Chúa mới cho chúng ta biết được cái điều đó thông qua nhiều những cái câu chuyện ở trong sách. 무엇이 후회를 남기는 삶이고
đời sống sẽ để lại sự hối hận là đời sống như thế nào. 무엇이 기쁨을 주는 삶인지 우리에게 명확히 알려주십니다. Rồi đời sống nào là đời sống sẽ đem lại niềm vui ạ? Thì Chúa cũng đã nói cho chúng ta biết một cách rõ ràng rồi ạ. 그래서 고린도전서 10장에도 보면요. Thế nên ở trong sách Cô-rin-tô nhất đoạn 10 ạ, 우리는 저희와 같이 간음하지 말자. có cái lời nói rằng là chúng ta chớ gian dâm như một số người trong họ, 우리는 저희와 같이 시험하지 말자. cũng chớ thách thức Chúa như một số người trong họ. 예, 이스라엘 사람들이 간음하고 하나님을 시험함으로 징계를 받았거든요. Bởi vì những người dân Israel ạ, bởi vì họ đã gian dâm và bởi vì họ đã thách thức Chúa nên họ đã phải chịu sự trừng phạt ạ. 그들의 삶에 후회가 가득했거든요. Và đời sống của họ tràn đầy sự hối hận ạ. 그러니까 우리는 그렇게 하지 말자라는 겁니다. Và ý ở đây Chúa muốn nói rằng chúng ta thì đừng có như thế vậy ạ. 저에게 당한 이런 일이 거울이 되고 또한 말세를 만난 우리의 경계로 기록되었느니라. Tất cả những điều này xảy ra cho họ như một bài học và được ghi chép lại để cảnh cáo chúng ta. 경계, 우리에게 선을 그어 주시는 거예요, 하나님께서. Cảnh cáo chúng ta, tức là đời trời đã cho chúng ta một cái dấu hiệu để cảnh báo, cái tín hiệu cảnh báo đấy. 네. 그 하나님께서 정하신 선을 넘지 않도록 성경을 통해서 알려주시는 거예요. Chúa thông qua sách Kinh Thánh để cho chúng ta biết được rằng chúng ta không được vượt qua cái ranh giới mà Chúa đã đặt ra. 이스라엘 백성들은요, 그 선을 넘었습니다. Dân Israel thì đã vượt qua ranh giới đó. 하나님이 정하신 법을 알고도 불순종했습니다. Mặc dù họ biết luật pháp của đời trời nhưng họ đã không vâng. 그들의 삶에 남은 게 무엇이었습니까? Và cái điều còn lại trong đời sống của họ là gì ạ? 후회예요. Chỉ là sự hối hận, 슬픔입니다. chỉ là nỗi buồn 좌절입니다. và là sự tuyệt vọng. 네. 그 성경을, 그 내용을 우리에게 남겨주신 이유는요. Cái lý do mà đời trời để lại những cái điều đó trong sách Kinh Thánh cho chúng ta là gì ạ? 네. 우리는 그렇게 하지 말라고 주신 거예요. Đó là để cho chúng ta đừng có sống như thế vậy ạ. 하나님 뜻이라면 Nếu như là ý muốn của Đức Chúa Trời 비록 어려움이 있더라도 순종하는 게 우리에게 기쁨입니다. thì cho dù có khó khăn nhưng mà chúng ta vẫn phong phục ạ, thì điều đó sẽ đem lại niềm vui cho chúng ta. 네. 우리가 신년 수련회 때 사회공에서 룻기 연극을 봤는데요. Lúc mà chúng ta tham gia hội tu dưỡng năm mới ấy, thì đã xem cái vở kịch về Luther đúng không ạ? 네, 기억나시죠? Mọi người nhớ chứ ạ? 네, 참 감동이 되었습니다. Thật sự rất là cảm động ạ. 네, 그래서 오늘 좀 룻기를 통해서요, Nên là thông qua Luther ạ, 좀 살펴보겠습니다. thông qua sách Luther thì chúng ta sẽ 네. cùng nhau tìm hiểu một chút ạ. 네, 룻기를 보면요, Khi mà nhìn vào Luther ạ, 하나님 뜻인 줄 알면서도 불순종했을 때 어떤 결말을 맞이했는지 알 수 있고요. khi xem vào trong sách Luther thì lại biết được rằng rõ ràng biết ý muốn của Đức Chúa Trời là gì rồi nhưng lại không có vâng phục làm theo thì đã có một cái kết quả như thế nào ạ? 당장은 손해일 것처럼 보여도 하나님 뜻을 따랐을 때는 어떤 축복을 받는지 알 수 있습니다. Rồi chúng ta cũng có thể biết được rằng khi mà vâng phục theo lời của Đức Trời thì có thể là ngay lúc đó sẽ có cái sự thiệt hại. Thế nhưng mà sau đó thì sẽ có cái sự chúc phúc như thế nào ạ? 네, 하나님 뜻을 알고도 불순종했을 때는 그 결과가 비참했고요. Còn cái lúc mà rõ ràng biết ý muốn của Đức Chúa Trời nhưng lại không vâng phục ạ thì cái hậu quả là bi thảm ạ. 고생이 되고 내게 수고가 될 걸 알면서도 하나님 뜻임을 알고 순종했을 때는 축복이 있었습니다. Nhưng mà khi mà biết rằng mình làm cái điều đó thì chắc chắn là sẽ phải chịu sự khó nhọc vất vả. Thế nhưng mình biết bởi vì đó là ý muốn của Đức Trời nên vẫn làm theo, vâng phục theo như thế vậy thì kết quả cuối cùng sẽ có được cái sự chúc phúc của Đức Chúa Trời. 예, 그래서 우리가 올 한 해 어떤 모습으로 좀 살아야 될지 룻기를 통해서 좀 살펴보겠습니다. Thì chúng ta sẽ cùng nhau thông qua sách Luther để biết được rằng năm nay chúng ta cần phải sống một đời sống như thế nào. 룻기 1장입니다. Sách Luther tập 1 ạ. 1절 Câu 1 ạ. Sách Luther tập 1 câu 1 ạ. 룻기 1장 1절을 같이 읽겠습니다. Sách Luther đoạn 1 câu 1 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau. 사사들의 치리하던 때에 그 땅에 흉년이 드니라. 유다 베들레헴의 한 사람이 그 아내와 두 아들을 데리고 모압 지방에 가서 우거하였는데, 예, 때는 사사들이 이스라엘을 다스릴 때입니다. Và thời đại lúc bấy giờ là thời đại mà các quan xét cai trị Israel. 근데 이제 그 이스라엘 땅에 흉년이 든 거예요. Nhưng mà lúc đó thì đất Israel đã gặp một nạn đói ạ. 근데 그 땅에 한 사람 이름이 엘리멜렉인데요. Ở trong đất Israel thì có một người tên là Elimelech ạ. 예, 제가 살고 있는 땅이 흉년이 드니까 잠깐 모압에 가서 살려고 했던 겁니다. Người này
thì bởi vì cái vùng đất mình đang sống đang gặp nạn đói như thế vậy nên là đã rời khỏi vùng đất đó để đi xuống Ai Cập sống tạm trú ạ. 아니 모압. xuống Moab để tạm trú ạ. 그래서 아내와 두 아들을 데리고 이스라엘 땅을 떠납니다. Thế nên Elimelech đã dẫn vợ của mình cùng với hai con trai rời khỏi Bethlehem. 근데 이 엘리멜렉은요, 하나님께서 주신 그 땅을 떠나면 안 된다라는 것을 알고 있었을 거예요. Nhưng mà có lẽ là Elimelech biết được rằng mình tuyệt đối không được rời khỏi cái vùng đất mà đôi trời đã phán hứa. 엘리멜렉의 이름은 하나님은 나의 왕이시다라는 뜻입니다. Tên của Elimelech có cái ý nghĩa là Đức Chúa Trời là vua của tôi ạ. 이름은 내가 지어요, 누가 지어줘요? Tên của mình là do mình đặt hay là do ai đặt ạ? 누가 지어주시죠? Do ai đó đặt cho. 보통 아버지가 지어주시죠. Thường thì do bố đặt cho ạ. 좋은 뜻을 가지고 지어줍니다. Và thường thì sẽ đem theo một cái ý nghĩa hay và đặt tên cho con ạ. 그래서 한국의 우리 형제자매님들 자녀들의 이름을 보면요, 하은이가 되게 많아요. Thế nên là ở bên Hàn Quốc thì trong tên các tên thì cái tên nhiều đó là tên Ha-ân ạ. 하나님의 은혜의 약자입니다. 하은. Từ Ha-ân ở đây theo từ Hán có nghĩa là ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 둘째는 가은인 경우도 있어요. 가은. Và cái tên nhiều thứ hai là trường hợp mà đó là tên là Kha-ân ạ. 가 더해주다. 은혜를 더해주셨다. 뭐 그런 경우도 있고요. Kha ở đây theo từ Hán là gia, tức là cho thêm ân điển ạ. 어쨌든 부모님들은 자녀가 잘 살기 바라는 마음으로 좋은 뜻으로 이름을 지어줍니다. Nói chung là bố mẹ thường đặt cho con cái tên đó đem theo cái ý nghĩa là mong con cũng sẽ được trở nên tốt đẹp như cái tên ạ. 그리고 부모님들은 자녀에게 정말 필요한 얘기들을 해주시잖아요. Và thường thì chẳng phải là bố mẹ sẽ chia sẻ những cái điều thực sự cần thiết cho con đúng không ạ? 내가 살아오면서 느낀 것 중에 정말 중요한 것들을 자녀에게 반복해서 이야기합니다. Và thường thì bố mẹ sẽ chia sẻ những cái điều quan trọng mà trong lúc bố mẹ sống thì đã gặp phải những cái điều đó và cứ sẽ nói đi nói lại cái điều đó cho con cái của mình ạ. 엘리멜렉 이름이요. 하나님은 나의 왕이시다. Elimelech có ý nghĩa là Đức Chúa Trời. 그러니까 그 아버지가요. 엘리멜렉이 정말 하나님 뜻대로 살기 바라는 그 마음이 있었을 거예요. Và có lẽ là trong tấm lòng của bố của Elimelech thì đã có tấm lòng thực sự khao khát mong muốn con của mình sống được như thế vậy. 그러면 이스라엘 조상들에 대한 얘기 많이 해줬어요. 올해 정말 나의 가정이 변화되길 원하십니까? Mọi người có thực sự mong muốn rằng trong năm nay gia đình của mình sẽ có được sự biến đổi hay không? 우리 교회가 변화되길 원하십니까? Mọi người có mong muốn rằng hội thánh của chúng ta được biến đổi hay không ạ? 먼저는 내가 변하는 거예요. Vậy thì trước tiên bản thân mình hãy biến đổi đi ạ. 그러면 우리 교회가 변해요. Nếu vậy thì hội thánh của chúng ta sẽ được biến đổi ạ. 변화는요, 나로부터 시작되는 겁니다. Sự biến đổi được bắt đầu từ bản thân mình ạ. 우리 가정의 변화도 나로부터 시작되는 거예요. Và sự biến đổi trong gia đình của mình cũng được bắt đầu từ sự biến đổi của mình ạ. 그리고 또 가장의 신앙이 얼마나 중요한지도 생각해 볼 수 있죠. Và chúng ta cũng có thể nghĩ được cái việc mà người chủ của gia đình, cái đời sống đức tin của người chủ gia đình là quan trọng biết bao nhiêu ạ. 남편이 어떤 모습으로 살아가느냐, Người chồng phải sống với cái hình ảnh như thế nào, 남편이 어떤 결정을 하느냐, rồi người chồng quyết định như thế nào 가정에 너무나 큰 영향을 줍니다. thì sẽ gây cái ảnh hưởng lớn đến gia đình của mình. 그리고 가장은 아닐지라도 Và cho dù không phải là người chủ gia đình đi chăng 내가 집안에서 먼저 구원받은 사람이라면 nhưng mà nếu như mình là người đã nhận được sự cứu rỗi trước trong gia đình của mình 나의 삶의 모습은 가족들에게도 영향을 주는 거예요. thì chính cái hình ảnh đời sống của mình cũng sẽ gây ảnh hưởng cho gia đình của mình đấy ạ. 우리 각자의 영향력이 그렇게 큰 겁니다. Và cái sự ảnh hưởng của từng người chúng ta là lớn như thế đấy ạ. 교회 안에서도 그렇습니다. Và ở trong hội thánh cũng giống như thế ạ. 우리 임원분들의 영향력은 더 큽니다. Và sức ảnh hưởng của những anh chị em trong ban phục vụ là lớn hơn ạ. 먼저 구원받으신 분들의 삶의 모습은요, 많은 분들에게 영향을 끼쳐요. Và hình ảnh đời sống của những người đã nhận được sự cứu rỗi trước sẽ gây ảnh hưởng nhiều cho những người khác ạ. 우리는 모두 다 연결이 되어 있습니다. Tất cả chúng ta đều được kết nối với nhau ạ. 서로 영향을 주고받아요. Bởi vì chúng ta đang gây ảnh hưởng và nhận ảnh hưởng từ nhau ạ. 나의 선택과 결심이요, 서로에게 영향을 준다고요. Cái sự chọn lựa của bản thân chúng ta gây ảnh hưởng cho nhau đấy ạ. 그리고 엘리멜렉은 기도하지 않았습니다. Và Elimelech lúc đó đã không cầu nguyện ạ. 기도해야 될 걸 알면서도 기도하지 않았어요. Mặc dù ông biết được rằng mình cần phải cầu nguyện nhưng đã không cầu nguyện. 이 엘리멜렉이 사사기 1장의 내용을 알았을까요? 몰랐을까요? Liệu rằng Elimelech đã biết được cái nội dung ở trong sách các quan sách đoạn 1 hay không ạ? 알았을 거예요. Có lẽ là đã biết đấy ạ. 사사기 1장 찾아보죠. Chúng ta mở sách các quan sách đoạn 1 ạ. 이스라엘 사람이라면 이 이야기를 모를 수가 없습니다. Nếu như là người dân Israel thì không có lý nào để không biết cái vụ việc này ạ. 1장 1절입니다. Sách các quan sách đoạn 1 câu 1 ạ. 여호수아가 죽은 후에 이스라엘 자손이 여호와께 묻자와 가로되 우리 중 누가 먼저 올라가서 가나안 사람과 싸우리이까.
Sau khi Giô-suê qua đời, dân Israel cầu hỏi Đức Giê-hô-va rằng ai trong chúng con phải đi lên trước để đánh dân Canaan. 이스라엘을 이끌었던 지도자 여호수아가 죽었습니다. Lúc bấy giờ thì Giô-suê là người lãnh đạo của dân Israel đã chết ạ. 이스라엘 자손들이 당황했겠죠. Và lúc đó thì dân chúng Israel thì bàng hoàng đúng không ạ? 그러는 중에 그들은 하나님께 물었어요. Và trong lúc bàng hoàng như thế vậy, họ đã câu hỏi Đức Chúa Trời ạ. 최고의 선택을 했죠. Và họ đã đưa ra cái sự chọn lựa tốt nhất đúng không ạ? 하나님, 우리 중에 누가 먼저 올라가서 가나안 사람과 싸우리까? Đức Chúa Trời ơi, trong chúng con ai là người phải đi lên trước để đánh dân Canaan? 이스라엘이 하나님께 여쭤보니까 하나님이 응답해 주셔요. Bởi vì dân Israel đã cầu hỏi Đức Chúa Trời như thế nên Đức Chúa Trời Ngài đã đáp lại cho ạ. 2절 Câu 2 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 여호와께서 가라사대 유다가 올라갈지니라 보라 내가 이 땅을 그 손에 붙여놓으라 하시니라. 유다가 올라갈지니라. Bộ tộc Juda phải đi lên trước. 하나님께서 기도에 응답해 주셨습니다. Chúa Trời Ngài đã ứng đáp cho lời cầu nguyện của họ. 그래서 이스라엘 사람들은 그 말씀에 순종해요. Bởi vì thế nên là dân Israel đã vâng phục theo đúng như lời của Chúa. 4절입니다. Câu 4 ạ. 같이 읽죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 유다가 올라가매 여호와께서 가나안 사람과 브리스 사람을 그들의 손에 붙이신지라. 그들이 베색에서 1만 명을 죽이고 승리했어요. Đã chiến thắng rồi ạ. 이스라엘은 하나님께 물었습니다. Israel đã cầu hỏi Đức Chúa Trời. 하나님은 응답해 주셨어요. Và Đức Chúa Trời đã ứng đáp cho. 이스라엘은 거기에 순종했습니다. Và Israel đã vâng phục lời đó. 하나님이 승리케 해주셨어요. Rồi Đức Chúa Trời đã làm cho chiến thắng. 엘리멜렉이 이 얘기 알았을 겁니다. Có lẽ Elimelech đã biết câu chuyện này. 우리도 굉장히 오래된 이야기지만 이순신 장군이 거북선 타고 일본을 격퇴한 거 알고 있잖아요. Và chẳng phải là chúng ta cũng biết được chuyện nó rất là lâu rồi nhưng mà chúng ta vẫn biết đúng không ạ? Đó là cái chuyện về hai bà Trưng dẹp tan quân nhà Hán Trung Quốc đúng không ạ? 뭐 자세히는 몰라도 그 큰 사건 알고 있잖아요. Tức là 자세히는 모를지라도 mặc dù chúng ta không biết rõ chi tiết về cái cuộc khởi nghĩa đó, thế nhưng mà chúng ta cũng biết là có cái sự kiện đó đúng không ạ? 그러니까 엘리멜렉은 알면서도 기도하지 않았어요. Cũng giống như thế, Elimelech mặc dù biết nhưng đã không cầu nguyện ạ. 우리도 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể như thế ạ. 우리는 엘리멜렉보다 더 많이 알고 있어요. Chúng ta thì biết nhiều hơn Elimelech ạ. 뭘요? Biết hơn nhiều hơn cái gì ạ? 하나님의 기도 응답을 해주신다는 걸요. Chúng ta biết được rằng Đức Chúa Trời Ngài sẽ ứng đáp lời cầu nguyện ạ. 한나가 기도 응답 받았습니다. An-nghe thì đã nhận được cái sự ứng đáp. 다윗이 기도 응답 받았습니다. David cũng đã được ứng đáp về lời. 솔로몬도 기도 응답 받았어요. Salomon cũng đã nhận được cái sự ứng đáp về lời. 주님, 하나님, 제가 이 백성을 어떻게 다스리면 되겠습니까? 제게 지혜를 주십시오. Salomon đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời rằng Đức Chúa Trời ơi, xin Chúa hãy ban cho con cái sự khôn ngoan để con có thể cai trị dân chúng này. 하나님께 일천번제를 드리니까요. 하나님께서 이 세상 누구보다 가장 큰 지혜를 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời Ngài đã ứng đáp lại lời cầu nguyện của Salomon và Ngài đã ban cho Salomon cái sự khôn ngoan hơn cả những người ở trên thế gian này. 우리는 알고 있습니다. Và chúng ta biết được điều này. 하나님의 기도에 응답해 주신다는 걸요. Chúng ta biết được rằng Đức Chúa Trời ứng đáp cho lời cầu nguyện. 뿐만 아니죠. Và không chỉ như thế. 예수님께 다가온 많은 사람들이 있었습니다. Cũng đã có nhiều người đã đến với Đức Chúa Giêsu. 간절한 마음으로 예수님을 찾아온 사람들이 있었어요. Đã có những cái người mà tìm đến Đức Chúa Giêsu với cái tấm lòng khao khát. 그들은 예수님께 간구했습니다. Và những người đó thì đã cầu xin Đức Chúa Trời. 회당장 야이로가요. 주님, 제 딸이 죽었습니다. 좀 살려주십시오. Giai-ru là một viên quản gia nhà hội đã đến với Đức Chúa Giêsu và xin Chúa rằng xin Ngài hãy cứu lấy con gái tôi. 백부장이요. 주님, 제 사랑하는 종이 병이 들었습니다. 좀 고쳐주십시오. Rồi viên chỉ huy 100 quân thì đã xin Đức Chúa Giêsu rằng xin hãy giúp cho chữa lành bệnh cho đầy tớ của con. 소경거지 바디메오가요. 주님, 눈을 좀 열어주십시오. Rồi người mù, người ăn xin Bà-ti-mêu thì đã cầu xin với Chúa rằng xin Chúa hãy mở mắt cho con. 예수님이 그 간절한 기도에 다 응답해 주셨어요. Đức Chúa Giêsu Ngài đã ứng đáp hết cho mọi cái lời cầu nguyện khao 우리는 khát. 알고 있습니다. Chúng ta biết điều đó. 엘리멜렉보다 더 잘 알고 있어요. Chúng ta biết còn rõ hơn cả Elimelech ạ. 하나님이 기도 응답해 주신다는 걸요. Đức Chúa Trời ứng đáp cho lời cầu nguyện ạ. 그래서 우리는 기도해야 됩니다. Thế nên chúng ta cần phải cầu nguyện ạ. 어려운 일이 생겼을 때 Khi mà chúng ta gặp phải cái việc khó khăn, 불안해하면서 내 생각대로 하지 않고요. rồi mình bất an, 네. nên là làm theo cái ý của mình. 있는 곳을 떠나려 하기 전에 Nhưng mà trước khi rời khỏi cái nơi mình cần phải ở, 움직이기 전에 trước khi mà mình di chuyển 먼저 기도하는 거예요. thì mình phải cầu nguyện. 하나님께 묻는 거예요. Phải cầu nguyện trước, phải câu hỏi Đức Chúa Trời trước ạ. 주님 어떻게 하면 되겠습니까? Chúa ơi, con phải làm như thế nào thì mới được? 주님이 알려주셔요. Thì Chúa sẽ cho biết ạ. 그리고 주님께 묻는다는 것은 Và cái việc cầu hỏi Chúa có nghĩa là gì ạ? 다른 분들의 간증에도 귀담아 듣는 거예요.
đó là mình cũng sẽ nghiêng tai lắng nghe chăm chú lời làm chứng của các anh chị em. 우리 주님은 교제 가운데 역사하십니다. Bởi vì Chúa thì làm việc ở trong sự thành công ạ. 그래서 내가 고민하고 있는 것들이 있잖아요. Thế nên chẳng phải là có những cái mình đang đắn đo suy nghĩ nhiều đúng không? 때로는 어떤 형제님, 자매님의 간증을 통해서 지혜를 주실 때가 있어요. Đôi lúc và cũng có những lúc mà Chúa lại ban cho mình có được cái sự khôn ngoan thông qua cái lời làm chứng của các anh chị em khác ạ. 간증을 잘 들어보셔요. Thế chúng ta cần phải lắng nghe chăm chú lời làm chứng của các anh chị em ạ. 그리고 여호와께 묻는다는 것은요, 또 신앙의 선배들에게 묻는 것도 그 중에 하나입니다. Và cái việc câu hỏi Đức Chúa Trời ở đây cũng chính là cái việc mà thông công với những bậc tiền bối của đời sống đức tin ạ. 네. 신앙의 연수가 긴 분들은 아무래도 신앙의 경험들이 있으시잖아요. 하나님께서 도와주신. Những người mà đã có cái đời sống đức tin lâu dài rồi thì cũng chắc chắn là cũng đã có những cái trải nghiệm về cái sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 네, 그래서 한번 물어보는 거예요. Thế nên là chỉ cần hỏi là được ạ. 그리고 주님께 묻는다는 것은 성경의 뜻대로 내가 행한다는 겁니다. Và cái việc mà cầu hỏi Đức Chúa Trời đó là cái việc mà mình làm theo ý muốn của Chúa. 네, 성경에 답이 있습니다. Ý muốn của Chúa ở trong sách Kinh Thánh. Ở trong sách Kinh Thánh á, thì có câu trả lời ạ. 우리가 어떻게 살아야 될지요. Chúng ta cần phải sống như thế nào? 그래도 모르시겠다면 저에게 찾아오셔요. Và nếu như mà thông qua sách Kinh Thánh mà vẫn chưa tìm được câu trả lời thì vậy hãy tìm đến thầy ạ. 제가 성경 말씀을 통해서 전해드리겠습니다. Thế thì thầy sẽ thông qua sách Kinh Thánh, lời của trong sách Kinh Thánh mà truyền ra lại cho các 그래서 엘리멜렉을 통해서 우리가 알 수 있는 것은요. Và cái điều chúng ta có thể biết được thông qua Elimelech là gì ạ? 교제 안에 거해야 된다는 걸 안다면 교제 안에 끝까지 거하는 겁니다. Nếu như mình biết rằng mình cần phải ở trong sự thông công, vậy thì phải ở trong sự thông công đến cùng ạ. 그리고 기도에 응답해 주신 하나님을 안다면 기도하는 거예요. 내 생각대로 움직이기 Nếu 전에. như biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng ứng đáp cho lời cầu nguyện của mình, vậy thì phải cầu nguyện ạ. Phải cầu nguyện. 안다면요. Nếu biết ạ. 그리고 엘리멜렉의 두 아들이 있었습니다. Và Elimelech thì có hai người con trai ạ. 말론과 기련입니다. Và tên là Maglon và Gileon ạ. 아버지를 따라서 모압 땅에 왔어요. Hai người con trai này đã đi theo bố của mình đến vùng đất Moab ạ. 근데 문제는 그 땅의 여인들, 이방 여인들과 결혼을 했죠. Nhưng mà vấn đề đó là lại đi lấy vợ là người nữ ngoại bang ở cái vùng đất đó ạ. 이방 여인들과 결혼하면 안 된다라는 것을 두 사람이 알았을까요? 몰랐을까요? Liệu rằng hai đứa con này đã biết được rằng không được lấy người nữ ngoại bang hay là được lấy người nữ ngoại bang ạ? 알았을 거예요. Có lẽ là đã biết đấy ạ. 민수기 25장에도 보면요. Bởi vì ở trong sách Dân Số Ký đoạn 5 ạ, 이스라엘 사람들이 모압 여인들과 간음을 해서 하나님께 큰 징계를 받는 일이 나옵니다. có xuất hiện một cái vụ việc đó là bởi vì dân Israel đã gian dâm với những người nữ Moab, thế nên Đức Chúa Trời đã giáng một cái sự trừng phạt lớn xuống ạ. 그래서 전염병으로 14,000명이 죽어요. Thế là bởi cái dịch bệnh truyền nhiễm ạ, mà 24.000 người đã chết ạ. 24,000명이 죽습니다. 24.000 người đã chết ạ. 그걸요, 두 사람이 모를 리가 없거든요. Và cái vụ việc đó thì không có lý nào hai người đó lại không biết ạ. 그리고 또 그들의 조상 에서가 이방 여인들과 결혼을 했습니다. Rồi tổ tiên của họ là Esau đã kết hôn với người ngoại bang ạ. 그게 부모님들에게 큰 상처를 줬거든요. Và chính cái việc lấy người ngoại bang đó của Esau thì đã gây cho bố mẹ của Esau cái nỗi cay đắng lớn ạ. 리브가가 못 살겠다고 했습니다. Và Rebecca thậm chí còn nói rằng tôi đã chán sống rồi ạ. 내가 이방인 며느리 때문에 내 생명이 싫다. 나 진짜 살기 싫다. Bởi cái đứa con dâu người ngoại bang kia mà thực sự tôi chán không còn muốn sống nữa ạ. 그럼 아들이 있는 자매들, 형제 자매들 생각해 보십시오. Chúng ta thử nghĩ đến những anh chị em nào mà có con trai là có con trai ạ. 아들이 결혼하겠다고 누굴 데려왔는데요. 군 안 받은 사람이에요. Con trai dẫn một ai đó đến và nói rằng sẽ lấy cái người đó, nhưng mà cái người đó lại là người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 부모된 입장으로서 그 마음이 어떻겠어요? Như vậy thì ở lập trường của bố mẹ thì tấm lòng của bố mẹ cảm thấy như thế nào? 진짜 억장이 무너지는 거죠. Thực sự là giống như 마음이 무너지는 거죠. giống như là tấm lòng bị sụp đổ luôn đúng không ạ? 그러니까 말론과 기료는 분명히 이방 여인과 결혼하면 안 된다는 걸 알았을 텐데 Rõ ràng là Maglon và Gileon đã biết được rằng không được lấy người nữ ngoại bang. 알고도 고집합니다. Nhưng mặc dù biết nhưng vẫn cố chấp ạ. 우리도 그럴 수 있어요. Chúng ta cũng có thể như thế ạ. 우리가 이방인들을 만나고 있습니다. Chúng ta thì đang gặp gỡ những người ngoại bang, 그죠? đúng không ạ? 늘 이방인들을 접촉을 해요. Chúng ta luôn tiếp xúc với những người ngoại bang. 일단 청년분들은요, 이방인들과 결혼하면 인생 망하는 겁니다. Đặc biệt là đối với những thanh niên ạ, nếu mà lấy người ngoại bang ạ, thì cuộc đời coi như là diệt vong, hủy hoại. 진짜 인생 망하는 거예요. Thực sự là cuộc đời sẽ bị hư vong luôn đấy ạ.
그리고 결혼하신 분들도 Rồi những người đã kết hôn 이성의 유혹에 굉장히 조심하셔야 됩니다. thì thực sự cần phải rất thận trọng trong cái sự cám dỗ của người khác giới ạ. 마귀는 우리를 늘 주시하고 있습니다. Ma quỷ thì nó đang luôn để tâm đến chúng ta. 넘어뜨리려고요. Để làm gì ạ? Để làm cho chúng ta vấp ngã. 그 중에 하나가 이성입니다. Và một trong những cái nó dùng để làm chúng ta vấp ngã là gì? Đó là người khác giới ạ. 네, 이성과의 그 잘못된 관계로 큰 징계를 받은 사람들이 성경에 나오지 않습니까? Trong phải ở trong sách Kinh Thánh á, thì đã xuất hiện những cái người mà bởi cái sự phạm tội gian dâm với người khác giới như vậy nên đã phải chịu cái sự trừng phạt, xử phạt lớn hay sao? 왜 하나님이 그렇게 큰 징계를 주실까요? Tại sao Đức Chúa Trời lại ban cái sự xử phạt lớn như vậy ạ? 하나님 마음이 그렇게 아프신 거예요. Đó là bởi vì chính cái việc đó đã làm cho tấm lòng của Đức Chúa Trời đau đớn đến mức như thế đấy ạ. 그게 그렇게 큰 죄라는 겁니다. Tại vì đó là cái tội lỗi lớn đấy. 다윗이요 간음죄 지었습니다. David đã phạm tội gian dâm ạ. 아들들이 죽고 Các con trai thì đã chết. 자기 아들이요 자기를 죽이고 왕이 되려고 했어요. Rồi con trai của David lại tính giết chết David để trở thành vua. 그래서 우리는요 이성에 대해서 굉장히 조심해야 돼요. Thế nên là chúng ta cần phải rất thận trọng đối với người khác giới này. 더 나아가서 이방인과의 관계를 맺을 때도 조심해야 됩니다. Rồi tiến xa hơn nữa đó là chúng ta cũng cần phải thận trọng hơn nữa trong cái việc mà kết bạn với người khác giới này. 우리는 이방인들과 친목을 쌓기 위해 만나는 게 아니에요. Chúng ta không phải là chúng ta kết bạn với người 친하게 지내려고 만나는 게 아니에요. chúng ta không phải là chúng ta gặp gỡ những cái người khác giới đó để trở nên thân thiết với nhau đâu ạ. 이방인들과 인맥을 쌓으려고 만나는 것도 Và 아닙니다. chúng ta cũng không phải là gặp gỡ những người ngoại bang đó là để tạo một cái mối quan hệ với nhau đâu ạ. 우리의 목적은요 전도입니다. Mục đích của chúng ta ở đây đó là để truyền giáo. 내가 이방인들과 많은 시간을 보내고 있다면 Nếu như mình đang trải qua nhiều cái thời gian của mình với những người ngoại, 나의 유익인지 그들의 유익인지 잘 생각을 해보십시오. vậy thì hãy nghĩ thật kỹ xem cái điều đó là có ích cho mình hay là có ích cho họ. Có ích cho mình hay là vô ích cho mình ạ. 우리는요 그들의 유익을 위해 만나는 겁니다. Chúng ta gặp họ là vì lợi ích của họ 전도하려고요. để truyền giáo. 이방인과의 관계 설정에 있어서 우리는 주의해야 됩니다. Chúng ta cần phải chú ý trong cái việc thiết lập mối quan hệ với dân ngoại ạ. 그리고 오르바로 또 넘어가 보죠. Rồi chúng ta hãy chuyển qua Ba nhé. 이 말론과 기론과 결혼했던 두 여인이 있었습니다. Đã có hai người nữ mà Mặc Lôn và Kilion đã lấy để làm vợ ạ. 오르바와 룻이에요. Ba và Ruther đúng không ạ? 두 사람은 시어머니를 통해서 하나님에 대해 많이 들었을 겁니다. Và hai người nữ này ạ, thì có lẽ đã được nghe nhiều về Đức Chúa Trời thông qua mẹ chồng của mình ạ. 그리고 시어머니의 삶을 보면서도 뭔가 느꼈던 게 있었을 거예요. Rồi có lẽ là cũng đã có cái điều gì đó mà hai người nữ này đã cảm nhận được thông qua đời sống của mẹ chồng ạ. 그러니까 롯이 그 마음이 동해서 시어머니를 따라가겠다고 나는 하나님을 섬기겠다고 하지 않습니까? Thế chẳng phải là bởi vì như thế nên là Ruther đã thông tấm lòng với mẹ của mình và quyết tâm rằng con sẽ đi theo mẹ và phục vụ đời sống của mẹ đúng không ạ? 더 놀라운 것은 Và cái điều mà còn đáng kinh ngạc hơn đó là 오르바의 남편, 룻의 남편이 다 죽었어요. chồng của Ba và chồng của Ruther đều đã chết ạ. 그 우리가 연극에서 본 것처럼 농사를 짓다가 벼락 맞아 죽었는지는 잘 모르겠습니다. Không biết là hai người đó đã chết bởi lý do gì. Có giống như trong cái vở kịch là trong lúc mà hai người đang cúc đất như thế vậy thì đã bị sét đánh chết hay không? 근데 어쨌든 죽었어요. Nhưng mà nói chung thì hai người đã 이게 chết. 일반적인 일이 아닙니다. Và đó là cái chuyện không phải là chuyện tầm thường ạ. 형제가요 Anh em, 늙어 죽은 게 아니라 어떤 사고로 죽었다라는 건 일반적인 일이 아니에요. hai anh em đó không phải là do nhiều tuổi già đi rồi chết đi mà lại chết mà rõ ràng là 두 형제가 늙어 죽은 게 아니라 갑자기 죽었다면 그거는 일반적으로 일어날 수 있는 일이 아니에요. nếu như hai anh em đó không phải lý do là do già đi rồi chết đi mà lại chết một cách đột ngột như thế vậy thì rõ ràng cái việc đó không phải là cái việc bình thường. 그러면 오르바도 생각을 해봤어야 합니다. Nếu vậy thì chắc chắn là Ba và Ruther cũng nhìn cái việc đó thì cũng sẽ nghĩ ạ. 그리고 나오미가요 이게 하나님의 징계다라고 많이 얘기도 했을 거예요. Và có lẽ là Naomi cũng đã chia sẻ với hai con dâu của mình rằng là cái việc xảy ra như vậy đó chính là sự xử phạt từ Chúa. 여기 13절 보실까요? Chúng ta nhìn 룻기 ở trong sách Ruther đoạn 1 1장 13절. một câu 13.
너희가 어찌 그것을 인하여 그들의 자라기를 기다리겠느냐? 어찌 그것을 인하여 남편 두기를 멈추겠느냐? 내 딸들아, 그렇지 아니하니라. Chẳng lẽ các con cứ đợi cho đến khi chúng khôn lớn sao? Chẳng lẽ các con không lấy chồng khác sao? Không, con gái của mẹ nỗi cay đắng của mẹ nhiều. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 여호와의 손이 나를 치셨으므로 나는 너희로 인하여 더욱 마음이 아프도다. 네. 여호와의 손이 나를 치셨으므로. Vì tay của Đức Giê-hô-va đã giơ ra. 그러니까 시어머니가요 그 얘기 진짜 했을 거예요. 많이 했을 거예요. Có lẽ là mẹ chồng đã nói nhiều cho hai con dâu của mình điều đó ạ. 너희 남편들이 죽은 거 하나님이 치신 거고 내가 불순종해서야. Cái việc mà chồng của hai con đã chết đó, đó là bởi vì do đời trời xử phạt, đó là bởi vì do mẹ đã không vâng phục lời của Chúa cho nên mới như vậy. 그러니까 오르바는 하나님에 대해서 충분히 생각해 볼 수 있는 시간과 기회가 주어졌습니다. Có nghĩa là Ọt-ba cũng đã được ban cho cái cơ hội và cái thời gian đầy đủ để có thể nghĩ và biết về Đức Chúa Trời ạ. 이제 시어머니 나오미가 고향으로 베들레헴으로 돌아간다고 했을 때요. Vào cái lúc mà mẹ chồng nói rằng là sẽ quay trở về quê hương là vùng đất Bethlehem. 처음에는 두 사람 다 같이 따라간다 Thì 그랬어요. cả hai người con dâu đều nói rằng là con sẽ đi theo mẹ. 10절에 Câu 10 ạ. 이제 시어머니는요, 너희 돌아가라 그냥 고향 땅에서 살아라 이렇게 얘기를 하는데 Mẹ chồng thì nói là hai con hãy quay trở về đất quê hương của mình, trở về nhà con mà sống. 두 사람이 이렇게 대답하는 겁니다. Nhưng mà hai người thì trả lời như thế này. 10절 Câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 나오미에게 이르되 아니니이다. 우리는 어머니와 함께 어머니의 백성에게로 돌아가겠나이다. 예, 오르바도요 처음에는 아닙니다 어머니, 시어머니 저도 어머니 따라갈게요. Ban đầu Ọt-ba cũng nói rằng không mẹ ơi, con sẽ đi theo mẹ. 근데 오르바는 결국 안 갔어요. Nhưng mà cuối cùng thì Ọt-ba đã không đi ạ. 그죠? Đúng không ạ? 오르바의 이야기가 남의 이야기가 아닙니다. Câu chuyện của Ọt-ba này không phải là câu chuyện của người khác đâu ạ. 내 안에도 오르바가 있어요. Mà ở bên trong mình cũng có Ọt-ba đấy ạ. 간증은 했어요. Đã làm chứng rồi ạ. 말은 했어요. Rồi cũng đã nói rồi ạ. 근데 불순종했어요. Nhưng mà lại đã vâng phục ạ. 우리에게도 Đã 그런 không vâng 모습이 phục ạ. 있습니다. Nhưng lại đã không vâng phục ạ. Trong chúng ta cũng có thể có hình ảnh đó đấy ạ. 말은 있지만 행함은 없을 때 Đó là khi mà nói thì có lời nói nhưng lại không có hành động ạ. 분명히 간증을 했습니다. Rõ ràng đã làm chứng rồi. 형제자매들 앞에서 약속을 Tôi 했습니다. cũng đã hứa trước mặt các anh chị em rồi ạ. 그런데 행함이 없다면요, Nhưng mà nếu như lại không có hành động 우리도 오르바 같은 거예요. thì chúng ta cũng giống như Ọt-ba. 늘 같은 간증을 할 때도 있습니다. Cũng có những cái lúc mà chúng ta làm cái lời làm chứng vẫn y như cũ ạ. 아, 제가 잘 살아야 되는데 못 살고 있습니다. Đáng ra là tôi phải sống tốt nhưng mà hiện tại tôi đang không sống tốt. 앞으로는 잘해보려고 합니다. Và tôi muốn là sau này mình sẽ có thể làm tốt hơn. 그러면 뭔가 바뀌어야 되잖아요. Nếu nói như thế vậy rồi thì cần phải có cái gì đó được thay đổi chứ, đúng không ạ? 근데 간증할 때마다 그 이야기가 나온다면 Nhưng mà nếu như mỗi lúc làm chứng chỉ nói ra cái lời giống y như cũ như vậy 나를 바꾸는데 게으른 거잖아요. thì có nghĩa là đang lười biếng cho cái việc thay đổi bản thân, đúng không ạ? 말씀을 듣고 감정의 변화가 있을지라도 Cho dù nghe lời của Chúa và cảm xúc có được biến đổi đi chăng nữa, 삶의 변화가 없다면 nhưng mà nếu như ở trong đời sống lại không có cái sự thay đổi 그건 아무것도 아닙니다. thì đó chẳng là gì hết ạ. 감정의 동요가 있을지라도 Cho dù có được dao động ở trong cảm xúc đi chăng nữa. 우리가 신년 수련회 통해서 많은 은혜를 얻었습니다. Thông qua hội tu dưỡng năm mới chúng ta đón nhận được nhiều ân điển. 감정을 아주 좋은 결심을 했습니다. Rồi cảm xúc thì cũng trào dâng lên và cũng đưa ra cái sự quyết tâm tốt. 감정의 변화가 있었습니다. Cảm xúc cũng đã có cái sự thay đổi. 결심도 했습니다. Rồi cũng đã quyết tâm rồi. 근데 거기서 끝난다면요, Nhưng mà nếu chỉ kết thúc chỉ dừng lại ở đó thôi 우리도 오르바 같은 thì 거예요. chúng ta cũng không khác gì như Ọt-ba. 알고 있다면 행할 때 거기에 하나님 복이 있는 거예요. Nếu như biết điều đó và vâng phục thì tại đó sẽ có phước ạ. 야고보서 1장입니다. Chúng ta mở sách Gia Cơ đoạn 5. 야고보서 1장 Gia Cơ đoạn 1 ạ. 23절에서 25절 말씀입니다. Gia Cơ đoạn 1 từ câu 23 đến câu 25 ạ. 누구든지 도를 듣고 행하지 아니하면 그는 거울로 자신의 생긴 얼굴을 보는 사람과 같더니 제 자신을 보고 가서 그 모양이 어떠한 것을 곧 잊어버리거니와 자유하게 하는 온전한 율법을 들여다보고 있는 자는 듣고 잊어버리는 자가 아니요 실행하는 자니 이 사람이 그 행하는 일의 복을 받으리라.
Vì nếu người nào nghe lời mà không làm theo thì giống như người kia soi mặt mình trong gương, ngắm rồi bỏ đi và quên ngay mặt mình như thế nào. Nhưng người nào xem xét kỹ càng luật pháp toàn hảo này là luật pháp đem lại sự tự do và bên tâm suy xét, không phải chỉ nghe rồi quên đi nhưng thực hành luật đó thì sẽ được phước trong công việc mình. 이 사람이 그 행하는 일에 복을 받으리라. Người này sẽ được phước ở trong công việc mình ạ. 우리가 거울을 보는 이유가 있습니다. Có cái lý do tại sao chúng ta soi gương ạ? 혹시 뭐가 묻었나? Không biết là để xem trên mặt mình có dính cái gì không? 그래서 그걸 떼어내고 깨끗하게 유지하려고 거울을 보죠. Chúng ta soi gương như vậy để có thể soi xem là mặt mình có dính cái gì không, để chúng ta có thể xóa nó đi hay là rửa nó đi ạ, để cho mặt mình được sạch sẽ ạ. 더러운 게 있을 때 우리는 바로 떼어냅니다. Thường là khi mà có cái gì dơ mà bẩn mà dính trên mặt thì chúng ta sẽ lấy nó ra ngay ạ. 말씀도 거울입니다. Lời của Chúa cũng giống như là một cái gương soi ạ. 우리 삶을 비춰주셔요. Và nó soi cho đời sống của chúng ta. 그래서 내가 어떤 게 부족한지 알려주시고 Rồi cũng cho chúng ta biết là chúng ta đang thiếu sót cái điều gì ạ. 때로는 책망도 하시고요. Rồi đôi khi cũng trách mắng chúng ta. 그리고 어떤 길이 바른 길인지도 알려주십니다. Rồi cũng cho chúng ta biết rằng đâu là con đường đúng đắn ạ. 거울을 봤으면 우리가 더러운 걸 떼어내는 것처럼 Giống như cái việc khi soi gương chúng ta lấy ra cái dơ bẩn trên mặt mình ra. 주님이 알려주신 말씀에 순종할 때 Thì khi mà chúng ta vâng phục theo cái lời mà Chúa đã cho chúng ta biết, 거기 하나님이 축복해 주십니다. thì tại đó Đức Chúa Trời sẽ ban phước cho chúng ta. 사람이 그 행하는 일의 복을 받으리라. Người ta sẽ nhận được phước trong công việc mình ạ. 네, 우리가 순종해야 되는 거 알고 있어요. Chúng ta cần phải vâng phục thì mới có thể biết được cái điều này ạ. 알고 있다면 Nếu như chúng ta đang biết cái điều đó 순종하는 겁니다. thì vâng phục ạ. 이제 나오미와 룻 그 두 사람이 이제 베들레헴으로 돌아왔습니다. Và sau đó thì Naomi cùng với Ruther thì đã đi trở về vùng đất Bethlehem ạ. 그때 온 성읍 사람들이 나오미를 보고 이제 한 마디씩 하는 거예요. Nhưng mà lúc đó thì cả dân chúng ở trong thành gặp Naomi và mỗi người nói một cái lời như thế này. 룻기 찾겠습니다. 다시. Tôi mở sách Ruther ạ. 룻기 1장 Sách Ruther đoạn 1 19절입니다. câu 19 ạ. 이에 그 두 사람이 행하여 베들레헴까지 이르니라. 베들레헴에 이를 때에 온 성읍이 그들을 인하여 떠들며 이르기를 이가 나오미냐 하는지라. Vậy hai người đi đến Bethlehem. Khi họ đến Bethlehem, cả thành đều xôn xao. Các phụ nữ hỏi, có phải Naomi đấy không? 예, 나오미가 오니까요 사람들이 다 한마디씩 했던 겁니다. Khi mà Naomi trở về như vậy thì mỗi người nói một câu ạ. 어떤 말을 했을까요? Liệu rằng mọi người đã nói cái lời gì ạ? 어떤 이는 잘 왔다고. Có ai đó thì nói rằng bà quay trở về là tốt rồi. 아 진짜 기다렸다고 잘 왔다고. Thực sự tôi đã rất là trông mong chờ đợi bà trở về là tốt rồi. 그런 분들도 있었을 거고. Có lẽ là cũng đã có những người như thế vậy. 떠들며 이르기를이니까요. Nhưng mà ở đây có nói là cả thành đều xôn xao ạ. 어쩌면 그 초라한 행색을 보고 한 마디씩 뭐 조롱 섞인 말을 했을 수도 있습니다. Có thể là cũng có những ai đó khi mà nhìn vào cái bề ngoài tiểu tụy của Naomi như thế vậy thì cũng nói ra những cái lời mỉa mai chế giễu ạ. 근데 그 나오미의 행색을 보면 알잖아요. Nhưng mà nhìn vào cái việc làm của Naomi thì có thể biết được mà đúng không ạ? 남편도 없고 Không có chồng này, 두 아들도 없고요. rồi cũng không có hai đứa con trai. 그 상황을 보고 그 마음을 헤아린다면 Nếu như mà nhìn vào cái hoàn cảnh đó của Naomi rồi hiểu cho cái nỗi lòng của Naomi 위로와 격려의 말을 하는 게 마땅한데 thì cái việc mà an ủi rồi khích lệ cho Naomi thì đó mới là điều phải lẽ đúng không ạ? 그러죠? Đúng không ạ? 혹시 조롱과 비난 섞인 말을 했다면 그건 나오미 마음에 못을 박는 겁니다. Nếu như mà lại nói ra những cái lời mà trộn lẫn cả cái lời chế giễu và mỉa mai như thế vậy thì sẽ giống như là cái đinh đâm đóng vào tấm lòng của Naomi vậy. 예, 우리가 참 중요한 게 말입니다. Cái điều thực sự quan trọng đối với chúng ta ở đây đó là lời nói ạ. 예, 우리는 격려의 말을 해야 되고 Chúng ta cần phải nói những cái lời khích lệ, 감사의 말을 해야 되고요. phải nói những cái lời cảm tạ, 위로의 말을 해야 되고 cần phải nói cái lời an ủi ạ. 축복의 말을 해야 되는데 Phải nói những cái lời chúc phúc cho nhau ạ. 어떤 말을 우리는 많이 하고 있습니까? Chúng ta đang nói nhiều lời gì ạ? 욥의 친구들은요. 욥에게 위로가 왔는데 오히려 욥의 마음에 못을 박았습니다. Các bạn của Gióp ạ, đến gặp Gióp
để an ủi Job. Thế nhưng mà ngược lại lại đã đóng đinh vào Job ạ. 열 자녀가요 한 날에 죽었어요. Đóng đinh vào tấm lòng của Job ạ. Các con 10 người con trai của Job đều đã chết ạ. Đời tuổi. 열 자녀. 10 người con của Job đều đã chết hết ạ. 네. 그리고 욥은요 온 재산을 다 잃었습니다. Rồi Job đã đánh mất đi hết mọi tài sản của mình. 온 몸에 악창이 들었어요. Và cả thân thể thì đều bị ung nhọt ạ. 그걸 친구들이 보면 알잖아요. Các bạn nhìn vào hình ảnh đó thì chẳng phải là biết hay sao? 참 힘들겠다. Chắc là mệt mỏi lắm. 얼마나 힘들까. Mệt mỏi biết bao nhiêu. 그러면 위로의 말을 해주는 게 마땅한데. Như vậy thì phải nói ra cái lời an ủi cho Job thì mới là phải lẽ đúng không ạ? 자 이런 말을 합니다. Nhưng mà các bạn của Job lại nói cái lời này. 욥기 4장 Sách Job đoạn 4. 욥기 4장 Sách Job đoạn 4 8절입니다. 8. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Theo 내가 điều 보건대 악을 phải 밭갈고 독을 뿌리는 자는 그대로 거두나니. lại gặp lấy nó. 예, 욥의 친구 중에 한 사람이 이렇게 말하는 거예요. Trong các bạn của Job thì có một người đã nói như thế này. 예, 내가 보니까, Theo điều tôi thấy, 예, 내가 살아와 보니까 tôi sống thì tôi thấy là 예, 악을 밭갈고 뿌리는 자들이 보통 그대로 거두더라. những ai mà cày sự gian ác và gieo điều bất an thì sẽ gặt lấy nó ạ. 욥 너도 혹시 하나님 앞에 잘못한 게 있지 않냐? Job, chẳng phải là Job cũng đã làm cái điều gì sai trước mặt Đức Chúa Trời hay sao? 그러니까 자기 기준으로 생각하고 말을 한 거죠. Tức là nghĩ theo cái tiêu chuẩn của bản thân mình rồi nói ra như thế vậy. 예, 사실 욥은요 죄를 지어서 하나님께 징계받는 게 결코 아니었습니다. Nhưng mà tuyệt đối không phải là do Job phạm tội lỗi nên đang bị xử phạt đâu. 예, 하나님께서 단련하시려고 연단하시려고 주신 시험이었어요. Mà đó chính là cái thử thách mà Đức Chúa Trời ban cho Job như vậy để rèn luyện Job ạ, để tôi luyện Job ạ. 예, 욥의 친구들은 하나님의 의도를 몰랐습니다. Nhưng mà các bạn của Job lại đã không có biết ý đồ của Đức Chúa Trời. 우리도요 다 몰라요. Chúng ta cũng vậy, chúng ta đều không biết ạ. 근데 우리가 쉽게 판단할 수 Nhưng 있습니다. mà chúng ta lại có thể dễ dàng đi xét đoán ạ. 내가 보니까 아마 그럴 거야. Theo điều tôi thấy thì có vẻ như là như vậy. 예, 너무 조심해야 되거든요. Chúng ta thực sự cần phải thận trọng trong điều này. 우린 몰라요. Chúng ta không biết đâu ạ. 그분이 징계를 받는 건지 하나님의 단련을 받고 있는 것인지 몰라요. Chúng ta không biết là cái người đó đang bị xử phạt hay là người đó đang được Đức Chúa Trời rèn luyện ạ. 그리고 또 Rồi ạ, 욥기 5장 8절입니다. đoạn 5 câu 8 ạ. 이렇게도 말하면 안 되는데요. Và chúng ta cũng không được nói như thế này. 나 같으면 하나님께 구하고 내일을 하나님께 의탁하리라. Nhưng tôi sẽ tìm cầu Đức Chúa Trời trình lên Ngài trường hợp của tôi. 나 같으면 이렇게 할 거야. Nhưng tôi ạ, nhưng mà nếu như là trường hợp của tôi thì tôi sẽ làm. 근데 이 욥의 친구가 욥과 같은 고난을 당했다면요. Nhưng mà giả sử nếu mà các bạn của Job mà gặp phải cái khổ nạn giống như Job 하나님이 떠났을 수도 있어요. thì có thể là họ cũng rời khỏi Đức Chúa Trời. 하나님은 사람이 감당할 만큼만 시험하십니다. Đức Chúa Trời Ngài chỉ ban cái thử thách là không quá sức của con người mà thôi. 그러니까 이 욥의 친구들은요. 욥의 마음은 전혀 헤아리지 못했어요. Thế nên là các bạn của Job đã hoàn toàn không có hiểu cho nỗi lòng của Job ạ. 딱 그 상황과 그 얼굴을 보면 어느 정도 느껴지는 게 있잖아요. Chẳng phải là chỉ cần nhìn vào gương mặt như vậy rồi nhìn vào hoàn cảnh như thế thì có thể cảm nhận được cái điều gì đó hay sao? 그러면 어떤 말을 하는 게 마땅하겠습니까? Nếu thế thì phải nói cái lời gì mới là phải lẽ ạ? 우리는 어떤 말을 해야 될까요? Chúng ta cần phải nói cái lời gì ạ? 반대로 여쭤봅니다. Thầy sẽ hỏi ngược lại. 어떤 말을 듣고 싶으세요? Mọi người muốn được nghe cái lời gì ạ? 우린 격려의 말을 듣고 싶습니다. Chúng ta thì muốn nghe cái lời khích lệ. 우리는 위로의 말을 듣고 Chúng ta 싶습니다. muốn nghe cái lời. 우리는 따뜻한 말을 듣고 Chúng ta 싶습니다. muốn nghe những cái lời ấm áp ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그럼 우리 언어 생활은 어땠습니까? Vậy thì đời sống ngôn ngữ của chúng ta đang thực hiện như thế nào? 남편에게 어떤 말투로 말씀을 하셨습니까? Chúng ta đã nói cái lời gì với chồng của mình ạ? 아내에게 어떤 말투로 말씀하셨습니까? Rồi chúng ta đã nói cái lời gì với với vợ của mình ạ? 자녀들에게는요. Rồi với con cái thì sao? 형제 자매들에게는요. Rồi nói với các anh chị em như thế nào? 불신자들에게는요. Rồi nói những cái lời gì với những người chưa tin ạ? 칼로 찌르는 말을 하셨습니까? 양약으로 치유해주는 말을 하셨습니까? Chúng ta đã nói những cái lời giống như là gươm đâm vào hay là đã nói những cái lời giống như là thuốc chữa lành vậy ạ? 혹은 칼로 찌름같이 함부로 말하거니와
lời nói bừa bãi khác nào nhát gươm đâm ạ. 지혜로운 자의 혀는 양약 같으니라. Nhưng lưỡi người khôn ngoan đem lại sự chữa lành. 그러니까 우리 혀가 칼이 될 수도 있고요. Nên là lưỡi của chúng ta nó có thể trở thành gươm, 약이 될 수도 있어요. nhưng nó cũng có thể trở thành thuốc ạ. 그러니까 우리가 말할 때는요, 한 번 더 생각해야 됩니다. Khi mà chúng ta nói thì chúng ta phải nghĩ lại ạ. 말하기는 더디하라. Chậm giận ạ. Chậm nói ạ. 그게 천천히 말하라는 말씀이 아니에요. Cái lời đó không có nghĩa là hãy nói chậm thôi đâu ạ. 0.5 배속으로 이렇게 천천히 말하라는 게 아닙니다. Chậm nói ở đây không phải đem theo cái ý nghĩa là hãy nói chậm xuống 0.5 là 아시죠? không phải như vậy đúng không ạ? Mọi người biết đúng không ạ? 한 번 더 생각해야죠. Mọi người chúng ta phải nghĩ thêm một lần nữa ạ. 한 번 더 참아야죠. Phải chịu đựng thêm ạ. 내가 절제하지 못하고 생각대로 말을 뱉었을 때 얼마나 큰 대참사가 일어났습니까? Những cái lúc mà mình không có tiết chế lại được cái lời nói của mình nói phát bừa bãi ra cái lời như thế thì đã gây ra cái đại thảm khốc lớn biết bao nhiêu ạ. 혀는 곧 불이요, 불의의 세계라. Cái lưỡi cũng là ngọn lửa. Lưỡi là thế giới của tội ác. 예, 화상으로 입은 상처는 잘 지워지지 않습니다. Những cái vết thương nào mà bị vết thương do bỏng ạ, 말로 인한 상처는 잘 지워지지 않아요. thì có thể là 말로 인한 상처는요, 잘 지워지지 않아요. những cái vết thương do bị bỏng thì sẽ khó mà xóa đi được. Rồi những cái vết thương mà gặp phải bởi cái lời nói, bị gây nên bởi cái lời nói thì sẽ không thể xóa đi được. 우리가 이걸 안다면 Nếu chúng ta biết được cái điều đó, 네, 말을도 조심해야 될 필요가 있습니다. chúng ta cũng cần thiết phải thận trọng trong lời nói ạ. 어떤 시편 기자는 이렇게 말했습니다. Có ký giả của sách Thi Thiên ở đó thì đã nói cái lời như này. 시편 141편 Sách Thi Thiên 141 ạ. 다윗의 시입니다. Đây là thơ của David ạ. (3절) Đồng 141 câu 3. (3절을) 같이 읽죠. Câu 3 chúng ta cùng đọc với nhau. 여호와여 내 입 앞에 파수꾼을 세우시고 내 입술의 문을 지키소서. 주님, 제 입술의 문을 지킬 수 있도록 도와주십시오. Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để con có thể giữ được miệng của con. 제 입 앞에 파수꾼을 세워주십시오. Xin Chúa hãy lập một cái người canh cửa trong môi con. 파수꾼은 들어올 사람, 들어오면 안 되는 사람을 다 구별합니다. Người canh cửa thì sẽ phân biệt rõ là cái người được đi vào và người không được đi vào. 우리도 해야 될 말, 해서는 안 될 말을요 생각해서 내보내야 되는 거예요. Chúng ta cũng như vậy. Chúng ta cần phải nghĩ thật kỹ đâu là cái lời được nói ra và đâu là cái lời không được nói ra. 이게요. Mới được cho vào. 이 기도가요 다윗이 진짜 힘들 때 한 말입니다. Mới được cho ra. Và đây là cái lời cầu nguyện mà David đã cầu nguyện lúc mà David thực sự rất mệt mỏi. 정말 힘들 때, Lúc mà thực sự mệt mỏi. 정말 할 말이 많을 때요. Lúc mà thực sự có nhiều lời để nói với Chúa. 9절 보십시오. Câu 9. 나를 지키사 저희가 나를 잡으려고 놓은 울무와 행악자의 함정에서 벗어나게 하옵소서. Cầu Chúa giữ con khỏi bầy mà chúng đã gài và khỏi lưỡi của bọn làm ác. 예, 다윗은 하나님 앞에 크게 잘못한 게 없었습니다. Lúc đó thì David đã không có làm cái điều gì sai lớn trước mặt Đức Chúa Trời. 우리아의 일 빼고는요 평생에 하나님 앞에 정직하게 살았습니다. Ngoại trừ cái vụ của Uri ra thì David đã sống cả đời chính trực công chính ạ. 남에게 피해를 주기보다는 남을 선대했던 사람이에요. Là một cái người mà làm việc lành cho người khác chứ không phải là gây hại cho người khác ạ. 근데 이유 없이 미움을 받잖아요. Nhưng mà lại bị người khác ghét vô cớ ạ. 얼마나 억울했겠어요. Nên là David đã cảm thấy oan biết bao nhiêu. 얼마나 속상했겠어요. Rồi cảm thấy tủi biết bao nhiêu. 얼마나 할 말이 많았겠어요. Rồi sẽ có nhiều lời để nói biết bao nhiêu ạ. 근데 다윗은 기도합니다. Nhưng mà David đã cầu nguyện ạ. 내 입에 파수꾼을 세워주십시오. Xin Chúa hãy lập người canh cửa môi con. 제가 입술의 문을 지킬 수 있도록 도와주십시오. Chúa hãy giúp đỡ để con có thể giữ được cái môi miệng này của con. 우리도요 Chúng ta cũng vậy. 칼 같은 말보다는 양약 같은 말을 많이 하는 한 해가 돼야 되겠어요. Chúng ta cần phải năm nay chúng ta cần phải trở thành một cái năm mà chúng ta nói nhiều những cái lời giống như là thuốc chữa lành hơn là những cái lời như gươm đâm vào. 자, 그런데
Nhưng mà 예수님께서 이 말씀을 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói cái lời như thế này: 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 엘리멜렉을 말씀드렸습니다. Thầy đã chia sẻ về Elimelech ạ. 말론과 기론에 대해 말씀드렸습니다. Thầy cũng đã chia sẻ về Maglon và Kilion ạ. 오르바에 대해 말씀드렸어요. Thầy cũng đã chia sẻ về Otban rồi. 이스라엘 사람들에 대해 말씀드렸어요. 베들레헴 성 사람들을 말씀드렸습니다. Rồi thầy cũng đã chia sẻ về những cái người ở thành Bethlehem rồi. 근데 그들과 상반된 예수님의 모습을 우리가 생각해 볼 수 있어요. Nhưng mà chúng ta có thể nghĩ được về cái hình ảnh tương phản hoàn toàn lại với hình ảnh của họ. 엘리멜렉은 흉년을 피해서 모압 땅으로 떠났죠. Elimelech để tránh cái nạn đói ở Bethlehem nên đã đi xuống đất Moab, đúng không ạ? 떠나면 안 되는 걸 알면서 떠났습니다. Trong khi biết là không được rời đi nhưng mà vẫn đã rời đi ạ. 고난을 피하려고요. Để tránh khỏi khổ nạn. 예수님은요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì sao? 고난 받을 걸 알면서도 이 땅에 오셨습니다. Mặc dù Chúa biết được rằng sẽ có khổ nạn, đó là khổ nạn, nhưng mà Chúa vẫn đã đến trên đất này. 예수님은 하늘 보좌를 떠나서 이 땅에 오셨어요. Đức Chúa Giêsu ngài đã rời khỏi ngai báu ở trên trời mà đi xuống đất này ạ. 하늘 영광을 버리고 이 땅에 오셨습니다. Chúa đã bỏ đi vinh quang ở trên trời mà đến trên đất này. 고난과 수치를 받을 걸 알고도 오셨습니다. Mặc dù Chúa biết được rằng là Chúa sẽ phải chịu cái khổ nạn rồi sỉ nhục, nhưng mà Chúa vẫn đã đến trên đất này. 희롱과 비난의 말을 들을 줄 알고도 오셨어요. Chúa cũng đã biết được rằng là sẽ bị chỉ trích rồi bị hại, nhưng mà Chúa vẫn đã đến trên đất này. 예수님은 십자가의 고통이 얼마나 큰지도 아셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã biết được rằng cái sự đau đớn ở trên thập tự giá là lớn biết bao nhiêu ạ. 근데 그걸 거부하지 않으셨어요. Nhưng mà Chúa đã không có chối từ những cái đó. 하나님의 뜻을 아시고요. 하나님께 기도하셨습니다. Chúa đã biết, Đức Chúa Giêsu đã biết được ý muốn của Đức Chúa Trời là gì và ngài đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 먼저 하나님께 기도하셨어요. Đức Chúa Giêsu ngài đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời trước ạ. 아버지요, Lạy Cha, 만일 할만하시거든 이 잔을 내게서 지나가게 하옵소서. nếu có thể được xin cho chén này lìa khỏi con. 고통의 잔입니다. Chén đó là chén của 멸시의 잔이에요. sự đau đớn, là chén của sự miệt thị ạ. 근데 Nhưng 내 원대로 하지 마시고 아버지 뜻대로 하십시오. dù vậy không theo ý con mà theo ý Cha. 예수님 하나님 뜻을 여쭤봤습니다. Đức Chúa Giêsu ngài đã hỏi cái ý muốn của Đức Chúa Trời là gì? 하나님께 기도했어요. Rồi Đức Chúa Giêsu ngài cũng đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 아셨거든요. Bởi vì Chúa biết ạ. 예수님이 그 고난의 잔을 피하시면 우리가 고난을 받아야 될 걸 아셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã biết được rằng nếu như mà Chúa tránh cái chén của khổ nạn đó thì chúng ta sẽ phải chịu khổ nạn. 그래서 주님은 아시면서도 이 땅에 오셨고 아시면서도 십자가에 오르셨어요. Thế nên là Đức Chúa Giêsu mặc dù Chúa biết đó là sẽ phải chịu khổ nạn như vậy, mặc dù Chúa biết nhưng Chúa vẫn đã đến trên đất này, mặc dù Chúa đã biết như vậy nhưng mà Chúa 오르바는 말만 했습니다. Otba thì chỉ nói suông thôi ạ. 오르바는 행함이 없었어요. Otba không có hành động ạ. 예수님은요. Nhưng Đức Chúa Giêsu thì sao ạ? 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑해라. Các con hãy yêu thương nhau như ta đã yêu thương các con. 사랑이 뭔지 직접 보여주셨습니다. Chúa đã trực tiếp cho thấy tình yêu thương là gì rồi ạ? 제자들의 더러운 발을 다 일일이 씻겨주셨어요. Chúa đã rửa chân của các môn đồ, rửa chân cho từng môn đồ một ạ. 그건요 가장 낮은 이 종들이 하는 일이에요. Mà cái việc rửa chân cho như thế vậy đó là cái việc của một đầy tớ thấp nhất trong các đầy tớ làm ạ. 예수님은 말로만 사랑하신 게 아니라 실제로 삶으로 보여주셨어요. Đức Chúa Giêsu ngài đã không chỉ nói bằng lời là yêu thương mà trên thực tế Chúa đã cho thấy tình yêu thương của ngài bằng chính đời sống của ngài. 나는 양들을 위하여 내 목숨을 버리노라. Ta vì bầy chiên mà hy sinh mạng sống mình ạ. 실제로 목숨을 버리셨습니다. Trên thực tế Chúa đã bỏ đi mạng sống của Chúa 우리를 위해서요. vì chúng ta, 우리를 구원해 주시려고요. để ban cho chúng ta sự cứu rỗi ạ. 베들레헴 사람 중에서는 나오미의 마음을 헤아리지 못한 사람들도 있었지만 Mặc dù ở trong thành Bethlehem cũng đã có những cái người không có hiểu cho nỗi lòng của Naomi, 예수님은 늘 우리 마음을 헤아려 주십니다. nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì ngài luôn luôn hiểu cho nỗi lòng của chúng ta. 예수님은 넘어진 우리를 세워 주시고요. Đức Chúa Giêsu ngài vực dậy chúng ta là những người đã bị vấp ngã. 격려해 주십니다. Rồi Chúa khích lệ chúng ta 말씀을 통해서 thông qua lời của Chúa, 형제자매들의 사랑을 통해서 rồi thông qua cái tình yêu thương của các anh chị em. 베드로가 예수님을 3번 부인했어요. Phi-rơ đã chối Chúa những 3 lần. 근데 그 베드로를 예수님이 찾아가셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã tìm đến với Phi-rơ một người như thế. 예수님은 베드로를 책망하지 않으셨습니다. Chúa Giêsu đã không có trách mắng Phi-rơ. 그리고 물어보셔요. Chúa chỉ hỏi thôi. 네가 나를 사랑하느냐? Con yêu ta chăng? 예, 베드로가 예수님 사랑하죠. Vâng,
Phêrô nói rằng con yêu thương Chúa. 예, 그 사랑의 마음을 일깨워 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu ngài đã đánh thức lại cái tình yêu thương ở trong lòng của Phêrô ạ. 주님은 늘 우리 마음을 일깨워 주셔요. Chúa luôn luôn đánh thức tấm lòng của chúng ta 주님 우리를 위로해 주십니다. và Chúa an ủi chúng ta. 자, 그래서요. Thế nên ạ, 우리가요, 새해는 하나님의 뜻을 더 잘 알아야 되고 안다면 실천을 해야 됩니다. năm mới chúng ta càng phải biết được ý muốn của Đức Trời hơn. Và khi đã biết được ý muốn của Đức Trời rồi thì chúng ta càng phải thực tiễn nó, thực hành nó trên thực tế. 그래서 처음에는요, 우리가 말씀을요, 정말 잘 들어야 되고, Thế nên ban đầu thì chúng ta cần phải lắng nghe lời của Chúa thật kỹ ạ. 말씀을 잘 읽어야 됩니다. Rồi phải đọc thật kỹ lời của Chúa nữa. 우리가 연극 때 봤습니다. Trong vở kịch chúng ta đã xem rồi ạ. 나오미가 룻에게 하나님에 대해 이렇게 설명할 때 뒤에 오르바는 뭐 하고 있었어요? Lúc mà Naomi đang giải thích về Đức Chúa Trời thông qua sách Kinh Thánh như thế vậy thì Ọt-ba ngồi ở phía sau đã làm cái gì ạ? 손톱, 발톱, 손질하고 있었죠. Đang ngồi để giũa móng tay, giũa móng chân đúng không ạ? 잘 안 들었어요. Đã không có nghe ạ. 이 잠언에 보시면요, 잠언 찾겠습니다. Tôi mở sách Châm ngôn ạ. 2장 Đoạn 2. 1절 2절입니다. Đoạn 2 câu 1 câu 2. 이장 1절 2절 Đoạn 2 câu 1 câu 2. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 내 아들아, 내가 만일 나의 말을 받으며 나의 계명을 내게 간직하며 내 귀를 지혜에 기울이며 내 마음을 명철에 두며. 뭔가 순서가 바뀐 것 같지 않으세요? Mọi người không cảm thấy rằng có gì đó ở đây giống như thứ tự đã bị thay đổi hay sao ạ? 듣는 게 먼저예요? 듣는 말씀을 받는 게 먼저예요? Cái việc mà nghe là trước hay là cái việc mà tiếp nhận cái lời nghe là trước ạ? 받는 게 먼저 같잖아요. 아니, 듣는 게 먼저 같잖아요. Đáng ra là phải cái việc nghe là thứ tự trước đúng không ạ? 근데 여기는 나의 말을 받으며 나의 계명을 내게 간직하며가 먼저 나왔습니다. Nhưng mà ở đây thì lại cái việc mà tiếp nhận lời ta dạy, trân trọng, tuân giữ thì lại xuất hiện trước ạ. 왜 그럴까요? Tại sao lại như thế vậy ạ? 말씀에 대한 태도입니다. Đây ở đây đang nói về cái thái độ đối với lời của Chúa đấy ạ. 말씀에 대한 내 마음, 태도가 말씀을 대하는 내 태도를 결정해요. Cái 네, 말씀에 대한 나의 마음가짐이 cái tấm lòng của mình đối với lời của Chúa 말씀을 듣는 태도를 결정하고 thì sẽ được quyết định nên bởi cái thái độ đối với lời của Chúa. 말씀을 읽는 태도를 결정합니다. Rồi cũng quyết định nên cái thái độ đọc lời của Chúa. 누가 하나님의 말씀에 귀 기울여 들을 수 있을까요? Ai là người mà có thể lắng tai nghe lời của Chúa được ạ? 하나님 말씀을 받고자 하는 간절한 마음이 있는 사람입니다. Người nào là người mà có cái tấm lòng khao khát muốn tiếp nhận lời của Chúa thì sẽ có thể lắng nghe tốt lời của Chúa. 태도가 먼저입니다. Thái độ là trước ạ. 그래야 말씀에 귀 기울일 수 있어요. 청정할 수 있어요. Và như vậy thì mới có thể nghiêng tai và lắng nghe lời của Chúa được ạ. 그러면요, 말씀이 마음에 들어옵니다. Và nếu như mà như thế vậy rồi thì lời của Chúa sẽ đi vào trong lòng. 10절 Câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 곧 지혜가 내 마음에 들어가며 지식이 내 영혼에 즐겁게 될 것이요. 예, 그런 간절한 마음으로 말씀에 들으면요, 말씀이 마음에 들어와요. Nếu như mà lắng nghe với cái tấm lòng khao khát như vậy thì lời của Chúa sẽ đi vào trong lòng. 말씀이 마음에 들어오면 그 말씀대로 행할 수 있는 힘이 생깁니다. Và khi mà lời của Chúa đi vào trong tấm lòng rồi thì sẽ phát sinh được một cái sức mạnh có thể thực hiện được theo lời đó. 20절 Câu 20 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 지혜가 너로 선한 자의 길로 행하게 하며 또 의인의 길을 지키게 하리니. 예, 행하는 힘을 주셔요. Chúa ban cho cái sức có thể thực hiện được ạ. 그래서 가장 중요한 게 말씀에 대한 태도입니다. Thế là cái điều quan trọng nhất đó là cái thái độ đối với lời của Chúa. 제가 말씀에 대한 태도를 생각하면요, 생각나는 장면이 하나 있어요. Và khi mà nghĩ đến cái thái độ đối với lời của Chúa thì thầy đã nhớ đến một cái cảnh như thế này. 때는 Lúc đó 이제 지금 사무실에서 봉사하시는 투이자매님이 왔을 때입니다. 우리가 환영식을 했거든요. lúc đó là cái lúc mà người chị em Thúy phục vụ ở trong văn phòng của hội thánh đó đến Hà Nội và lúc đó chúng ta tổ chức tiệc để chào mừng người chị em Thúy. 그때 저희가 해물탕을 먹었습니다. Lúc đó thì chúng ta lúc đó thanh niên thì đã đi ăn lẩu hải sản ạ. 이제 해물탕 그 육수가 끓으면 이제 여러 가지를 넣잖아요. Lúc mà cái nồi lẩu á, hải sản đó đang đun sôi lên như vậy thì sẽ bỏ nhiều cái vào bên trong nồi đúng không ạ? 제가 그때 그걸 보고 있는 자매님들의 눈빛을 잊을 수가 없습니다. Và thầy thì không thể nào mà quên được cái ánh mắt của các chị em nhìn vào cái nồi lẩu lúc đó ạ. 예.
새우가 살아 있었으면요 오해했을지도 몰라요. Nếu như mà con tôm nó mà còn sống á, thì có thể nó sẽ hiểu lầm đấy ạ. 내가 그렇게 잘생겼나? Ôi mình đẹp như vậy, mình đẹp trai như vậy sao? 자매들이 아주 뚫어지게 새우를 쳐다보시더라고요. Lúc ấy thì thấy là các chị em nhìn vào những cái con tôm ở trong cái nồi lẩu đó mà giống kiểu nhìn xuyên thủng cả nó luôn ạ. 새우를 건져보면 빨개져 있는데 그죠? 부끄러워서 빨개진 건 아니겠죠? Rồi những con tôm á thì do là nước nó sôi lên thì nó mới đỏ lên như vậy chứ không phải là nó do nó xấu hổ bởi vì mình nhìn nó nhiều quá đúng không ạ? 어쨌든요 그런 마음 정말 간절한 마음으로 말씀을 대해야 되는 거예요. Chúng ta cần phải đem theo cái thái độ và cái tấm lòng khao khát đối với lời của Chúa. 가인도 아담과 하와 아버지 어머니의 말을 들었을 겁니다. Có lẽ là Cain cũng đã nghe lời từ bố mẹ của mình ạ. 근데 건성으로 들었어요. Nhưng mà đã chỉ nghe sơ qua thôi ạ. 그러니까 자기 생각대로 농산물로 하나님께 제사를 드립니다. Thế nên là mới đã dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời bằng những cái vật nông sản theo cái suy nghĩ của mình. 에서도 부모님 이삭과 리브가의 말을 많이 들었을 겁니다. Rồi Esau có lẽ cũng đã nghe nhiều từ bố mẹ của mình là Isaac và Rebecca. 근데 건성으로 들었어요. Nhưng mà đã chỉ nghe sơ qua thôi ạ. 그러니까 장자 명분을 팝니다. Nên là mới bán đi cái quyền con trưởng. 우리가요 말씀에 대한 태도 반드시 바르게 해야 됩니다. Nên là chúng ta cần phải làm cho cái thái độ đối với lời của Chúa của chúng ta thật đúng đắn ạ. 말씀에 대한 태도가 영원한 운명을 결정해요. Bởi vì cái thái độ mà đối với lời của Chúa sẽ quyết định nên cái vận mệnh đời đời ạ. 구원이 그렇고 Sự cứu rỗi cũng như thế ạ. 신앙생활도 Và 그렇습니다. đời sống đức tin cũng giống như vậy ạ. 그리고 Và 우리가 알고 있는 것들은 이제 행하는 겁니다. những cái gì mà chúng ta đang biết thì bây giờ chúng ta phải thực hiện nó ạ. 그래야 정말 우리가 하나님의 사람으로 점점 더 온전하게 돼요. Phải như vậy thì chúng ta mới có thể dần dần trở nên trọn vẹn thành người của Đức Chúa Trời được ạ. 디모데후서 Chúng ta mở sách Timôthê 2, 3장입니다. sách Timôthê 2 đoạn 3. (16절) (17절입니다) Timôthê 2 đoạn 3 câu 16절, 17절. câu 16 và câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니 이는 하나님의 사람으로 온전케 하며 모든 선한 일을 행하기에 온전케 하려 함이니라. 예. 우리가 하나님의 사람인데요. Chúng ta là người của Đức Chúa Trời ạ. 신분은 하나님의 사람인데 Thân phận của chúng ta thì là người của Đức Chúa Trời ạ. 아직 상태는 그렇지 못해요. Nhưng mà hiện tại thì trạng thái chúng ta vẫn chưa đạt được. như vậy. 여전히 죄성이 있고 Vẫn nó còn cái bản tính tội lỗi ạ. 여전히 신앙이 어리고 Vẫn có cái đời sống đức tin vẫn còn non trẻ. 그래서요 하나님이 성경을 주셨습니다. Bởi vì thế nên Đức Chúa Trời mới ban chúng ta sách Kinh Thánh ạ. 그래서 성경으로 우리에게 교훈을 해주시고요. Và để thông qua sách Kinh Thánh mà Ngài giáo huấn chúng ta. 때로는 책망도 해주시고 Và đôi khi thì Ngài cũng thông qua Kinh Thánh mà trách mắng chúng ta. 교육도 해주십니다. Rồi cũng dạy dỗ chúng ta. 그래서 그걸 통해서 우리 삶을 재조정해 나가는 거예요. Và thông qua những cái đó mà Chúa tái điều khiển lại cái đời sống của chúng ta trở nên tốt hơn. 그때 하나님의 사람으로 점점 더 온전케 되는 겁니다. Và lúc đó thì chúng ta sẽ dần dần được trở nên trọn vẹn như là người của Đức Chúa Trời ạ. 배운 말씀대로 행할 때 Khi mà chúng ta thực hành theo đúng những cái lời mà chúng ta đã được học. 알고 있는 말씀을 행할 때요 삶이 변화되는 거예요. Đôi khi mà chúng ta làm theo những cái lời của Chúa, lời Kinh Thánh mà chúng ta đang biết thì sẽ có cái sự biến đổi. 예, 사실 우리는 많은 말씀을 알고 있습니다. Thực ra thì chúng ta đang biết nhiều lời Kinh Thánh ạ. 근데 중요한 것은 행하냐 행하지 못하느냐죠. Điều quan trọng ở đây đó là chúng ta có thực hiện nó hay là không thực hiện nó. 고린도 전서에 보면 반복되는 표현이 있습니다. Ở trong sách Cô-rinh-tô nhất thì có những cái biểu hiện cứ được lặp đi lặp lại. 너희가 알지 못하느냐? Anh em không biết sao ạ? 예. 알고 있는데 왜 그러냐? Tức là đang biết nhưng mà tại sao anh em lại làm như thế ạ? 이 몸이 성령의 전인데 거룩하게 사용해야 되는데 왜 그러냐? Biết là cái thân thể này là đền thờ của Chúa như vậy là phải giữ thánh khiết nhưng mà tại sao lại làm như thế? 그러니까 바울이 고린도 지역에서 한 1년 6개월을 전도했거든요. Bởi vì sứ đồ Phaolô lúc đó thì đã ở tại khu vực Cô-rinh-tô 1 năm 6 tháng để truyền giảng ở đó. 얼마나 많은 하나님의 말씀을 전해줬겠어요. Nhưng lúc đó thì ở đó thì sứ đồ Phaolô đã truyền ra nhiều biết bao nhiêu lời của Đức Chúa Trời cho 고린도 교회 성도들은 들었습니다. các thánh đồ ở Cô-rinh-tô ạ. 배웠습니다. Các thánh đồ ở Cô-rinh-tô đã 알고 있었습니다. đã học
rồi và cũng biết lời của Chúa rồi 근데 행하지 않았어요. nhưng đã không có làm theo ạ. 그러니까 바울이 물어보는 거예요. 알지 못하느냐? Thế nên sứ đồ Phaolô mới hỏi rằng anh em không biết rằng không biết sao? 바울도요. 이 고린도교 성도들이 어리니까 왜 하지 않느냐라고 하지 않고 알지 못하느냐 이렇게 하신 것 같아요. Có vẻ như là sứ đồ Phaolô biết được rằng là đức tin của những thánh đồ ở Corinto vẫn còn non trẻ, còn trẻ con ạ. Thế nên là sứ đồ Phaolô mới không có hỏi là tại sao không làm, mà sứ đồ Phaolô đã hỏi là anh em không biết sao ạ? 그래서 성경 말씀을 많이 알려주신 만큼 사실은 책임감이 더 큰 겁니다. Thế là sự thật là càng biết nhiều lời của Chúa, lời Kinh Thánh bao nhiêu thì cái trách nhiệm sẽ càng lớn bấy nhiêu ạ. 성경 말씀을 많이 안다는 것은 자부심을 가질 게 아니고요. 책임감을 느껴야 되는 거예요. Cái việc mà mình biết nhiều lời Kinh Thánh ở đây không phải là để cho mình cảm thấy tự hào về điều đó đâu, mà mình cần phải có cái cảm thấy 책임감. phải có cái tinh thần trách nhiệm. 내가 알고 있는 성경 말씀을 모르시는 분들도 많거든요. Bởi vì có nhiều người không biết đến những cái lời Kinh Thánh mà mình đang biết đấy ạ. 내가 말씀을 알고 있다는 건 주님이 깨닫게 해주신 거지 않습니까? Cái việc mà mình biết đến lời của Chúa như vậy đó chẳng phải là do Đức Trời cho mình nhận biết ra hay sao? 그만큼 사실 책임이 더 큰 겁니다. Thế nên sự thật thì mình sẽ có cái trách nhiệm càng lớn hơn đấy ạ. 그래서 우리는 주님이 주신 말씀을 알고 있는 말씀을 행하는 겁니다. Thế nên là những cái lời mà Chúa ban chúng ta, những cái lời mà Chúa cho chúng ta biết đó thì chúng ta phải thực hiện ạ. 실제로 말씀을 읽고요. Thực tế là chúng ta phải đọc sách Kinh Thánh này, 말씀 묵상을 하고 suy ngẫm lời của Chúa này, 기도를 하고요. rồi cầu nguyện, 교제에 적극적으로 참석을 하고 rồi tích cực tham gia thông công ạ, 봉사를 하고요. phục vụ ạ, 사랑을 실천하고 rồi thực hiện cái việc yêu thương ạ, 실제로 전도를 하고요. rồi trên thực tế cũng truyền giảng. 예, 그곳에 즐거움이 있습니다. Và tại đó thì sẽ có niềm vui ạ. 그렇게 살면 우리가 후회하지 않아요. Và nếu như chúng ta sống như thế vậy thì chúng ta sẽ không có hối hận. 주님 위해 열심히 살았을 때 우리는 후회하지 않습니다. Khi mà chúng ta sống chăm chỉ vì Chúa thì chúng ta không hối hận ạ. 아, 내가 너무 순종했네. 후회된다. Ôi, hối hận quá bởi vì mình đã vâng phục quá. 이런 분 없어요. Không có chuyện như vậy ạ. 우리는 불순종했던 게 자꾸 주님께 죄송하고 후회가 남습니다. Khi mà chúng ta không vâng phục thì chúng ta thường xuyên cảm thấy hối hận và cảm thấy có lỗi với Chúa. 우리가 알고 있다면 Nếu chúng ta biết được cái điều đó 행하는 겁니다. thì chúng ta thực hiện ạ. 행함 중에 가장 중요한 게 있죠. Và trong cái việc thực hiện thì có cái điều quan trọng nhất đúng không ạ? 잠언 Sách Châm Ngôn 24장입니다. đoạn 24 ạ. (11절) (12절) câu 11 và câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 너는 사망으로 끌려가는 자를 건져주며 살육을 당하게 된 자를 구원하지 아니치 말라. 내가 말하기를 나는 그것을 알지 못하였노라 할지라도 마음을 저울질하시는 이가 어찌 통찰하지 못하시겠으며 내 영혼을 지키시는 이가 어찌 알지 못하시겠느냐. 그가 각 사람의 행위대로 보응하시니라. 예, 우리가 알고 있는 게 있습니다. Có những cái điều chúng ta biết ạ. 군 안 받은 사람들은요, 둘째 사망 불못으로 끌려간다는 걸 알고 있어요. Chúng ta biết rằng những người chưa nhận được sự cứu rỗi sẽ bị kéo xuống hồ lửa và đó là sự chết thứ hai ạ. 구원받지 못하면 사륙을 당하는 것, 지옥에 간다는 거 알고 있습니다. Chúng ta biết được rằng nếu như không nhận được sự cứu rỗi thì sẽ bị phán xét và sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 내가 복음을 전해야 되는데 전하지 못하고 있음도 알고 있습니다. Rồi mình cũng biết được rằng đáng ra mình phải truyền đạt tin lành nhưng mình lại đang không truyền đạt tin lành. 근데 우리는 복음의 능력이 있음을 압니다. Nhưng mà chúng ta cũng biết được rằng tin lành thì có quyền năng. 복음을 통해 죄인이 구원받을 수 있음을 압니다. Chúng ta biết được rằng thông qua tin lành tội nhân có thể nhận được sự cứu rỗi. 그게 하나님의 뜻인 것도 압니다. Và chúng ta cũng biết được đó là ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님은 죄인 하나가 회개하면 회개할 것 없는 의인 99을 인하여 기뻐하는 것보다 더 기뻐하신다는 거 압니다. Và chúng ta cũng biết được rằng Đức Chúa Trời sẽ vui mừng về một tội nhân ăn năn và trở về hơn là 99 người công chính không cần phải ăn năn ạ. 그게 가장 귀한 삶인 것도 우리는 압니다. Chúng ta cũng biết được rằng đó chính là cái đời sống quý giá nhất. 그리 힘들지만 즐거움이 있다는 것도 압니다. Chúng ta cũng biết được rằng mặc dù nó mệt mỏi nhưng mà có cái niềm vui ạ. 그 일에 영원한 기쁨과 상급이 있다는 것도 압니다. Chúng ta cũng biết được rằng có cái vinh quang và phần thưởng đời đời cho công việc đó. 안다면 Nếu chúng ta biết 전해야죠. thì phải truyền giao đúng không ạ? 네, 우리 진짜 전하는 겁니다. Thực sự là chúng ta phải truyền giao. 주를 위해 하는 그 수고에 주님의 축복이 있습니다.
những cái sự vất vả vì Chúa sẽ có sự chúc phước của Chúa. 우리가 그것도 알고 있습니다. Và chúng ta cũng biết được cái điều đó. 마지막으로 고린도전서 15장 Cuối cùng chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15. 58절입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 câu 58. 고린도전서 15장 58절입니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 câu 58. 같이 읽죠. Chúng ta cùng đọc nha. 그러므로 내 사랑하는 형제들아 견고하며 흔들리지 말며 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라. 이는 너희 수고가 주 안에서 헛되지 않은 줄을 알미니라. 우리가 아는 게 있습니다. Có điều chúng ta biết ạ. 주 안에서 하는 수고는 헛되지 않다는 것을 알고 있습니다. Chúng ta biết rằng cái công khó của mình ở trong Chúa không hề vô ích ạ. 아는 분들이 수고하시죠. Nhưng ai biết ạ, thì chịu vất vả đúng không ạ? 주 안에서 하는 수고가요 헛되지 않다는 걸 아는 분들이 더 수고하십니다. Những người nào mà biết được rằng cái sự vất vả, cái công khó ở trong Chúa không phải là vô ích thì sẽ càng chịu vất vả. 우리가 흔들릴 때가 있습니다. Có những lúc chúng ta lung lay ạ, 넘어질 때가 있어요. cũng có lúc bị vấp ngã, 피곤할 때도 cũng 있습니다. có lúc mệt mỏi. 때로는 마음이 내키지 않을 때도 있습니다. Rồi đôi khi 네, 마음이 그렇게 내키지 않을 때도 있어요. 별로 안 하고 싶을 때도 있습니다. cũng có những cái lúc mà tấm lòng lười biếng không có muốn làm. 그럼에도 불구하고 우리가 주의 일에 더욱 힘쓸 수 있는 것은 Nhưng mà dẫu vậy chúng ta vẫn có thể gắng sức làm công việc của Chúa. Đó là lý do vì sao? 주 안에서 하는 수고는 헛되지 않음을 우리가 알기 Đó 때문입니다. là bởi vì chúng ta biết được rằng cái công khó ở trong Chúa chẳng hề vô ích cả. 그렇기 때문에 주님은요 항상 더 수고하라고 하셔요. Bởi vì như thế nên Chúa mới nói với chúng ta rằng hãy vất vả hơn nữa, hãy chịu 죽도록 khó. 충성하라고 하십니다. Chúa đã nói rằng hãy trung tín cho đến chết ạ. 주님이 갚아주시거든요. Bởi vì Chúa sẽ báo trả cho ạ. 우리는 알고 있습니다. Chúng ta biết điều đó. 주님이 오시면 Chúng ta biết rằng khi Chúa đến, 행한 대로 갚아주실 걸 알고 있습니다. chúng ta biết rằng khi mà Chúa đến, Chúa sẽ báo trả cho mỗi người tùy theo công việc mình đã làm. 주님께서 각 사람이 행한 그 행한 대로 보응해 주실 걸 알고 있습니다. Chúng ta biết được rằng là Chúa sẽ bồi thường báo đáp lại cho mỗi người tùy theo việc mình đã làm ạ. 알고 있다면 Nếu chúng ta biết cái điều đó 우리가 서로 협력하며 행합시다. thì chúng ta hãy hiệp lực lại cùng với nhau và cùng nhau thực hiện nha. 그곳에 복이 있습니다. Và tại đó thì sẽ có phước ạ. 저는 알고도라는 제목으로 말씀드렸습니다. Nhưng ngày hôm nay thầy đã chia sẻ cái bài giảng với cái chủ đề là dù biết ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện. 하나님 아버지, 저에게 또 새로운 한 해와 기회를 주심에 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con một năm mới, đã ban cho chúng con cơ hội. 저희가 하나님의 뜻을 더욱 분별하고 알 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con càng có thể biết và phân biệt được về ý muốn của Đức Chúa Trời hơn nữa. 또 알고 있는 말씀에 순종하며 살아갈 수 있도록 더욱 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ chúng con hơn nữa để chúng con có thể thực hiện được những lời của Chúa mà chúng con đã biết. 올 한 해 정말 많은 영혼들을 주님께 인도함으로 주님께 영광이 되기를 간절히 원합니다. Chúa, chúng con khao khát mong muốn rằng năm nay bằng cái sự dẫn dắt nhiều linh hồn trở về với Chúa thì chúng con có thể dâng được vinh quang lên trong Ngài. 주님 전도의 문을 열어 주시옵소서. Xin Chúa hãy mở cánh cửa truyền giáo cho chúng con 저희를 사용하여 주시옵소서. và hãy sử dụng chúng con. 주님께 쓰임 받을 때에 부족함이 없도록 저희 삶을 다스려 주시옵소서. Xin Chúa cai trị đời sống của chúng con để chúng con không thiếu sót điều gì trong lúc phục vụ Chúa. 이번 주 하이퐁 집회 가운데에서도 주께서 함께 역사해 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng làm việc trong đợt hội thảo kinh thánh diễn ra ở Hải Phòng. 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네, 찬송가